Cái chỗ thầy thấy rõ không thầy? Thấy rõ rồi Đăng ơi, full màn hình rồi đó. Đúng là cho make hot cho đăng lại. Thầy cấp hot lại cho em nhé thầy. Ok, chào các bạn. Thì bữa nay chương trình chúng ta sẽ có bài trình bày tiếp của thầy Alan về trồng rau hữu cơ. Thì hôm nay phiên dịch cái bài này sẽ do cô tiến sĩ Trần Thị Linh Nhâm ở Đại học Bạc Liêu sẽ phiên dịch, tại vì lý do anh Đạt có việc đột xuất và ban tổ chức gồm có Thái và Đăng và Phương, Ốc, Đông, Đức, nhân dân, những bạn của Mekong Organic cùng với những thành viên chuyên gia tổ chức lớp học. Xin gửi lời chào đến các bạn. Alan, I'll leave the session to you and Dr. Nhâm. Dr. Nhâm will translate for your session today. Yes. Yes, that he's an urgent thing to do. Yes. It's time to start now and leave it for you and Dr. Nhâm now. Thank you. Okay. Well, welcome back again, everybody. Today we're talking about growing organic vegetables in the tropics. Xin chào các bạn trở lại với lớp học. Hôm nay chúng ta sẽ nói về trồng rau hữu cơ ở vùng nhiệt đới. Next slide. Now, the important thing about growing organic vegetables is to avoid monoculture because diversity reduces risk. Để trồng hữu cơ thì mình ở đây mình tránh cái trồng đơn canh, và vì là cái để tránh đơn canh để phòng chống cái bệnh và sâu bệnh. There are several different ways of diversifying cropping systems. Có rất là nhiều, có một số cách để chúng ta làm cái đa dạng cái mô hình trồng. I will talk about each one. They include having adjoining rows of different crops, interplanting in the same row, having rotations, successive cropping, which means one crop straight after another, and providing habitat for natural pest controllers. Hôm nay thầy sẽ nói về việc là trồng luân canh, trồng xen canh và trồng xen giữa các hàng, và nói đến việc thành công của cái mùa vụ và cách để người ta kiểm soát cái sâu bệnh. This is a picture of my garden. So it includes a lot of different plants growing close together. Đây là cái hình về cái vườn của ông Alan, và ông trồng rất là nhiều loại cây cùng với nhau và chúng lên rất là tốt. Next slide. Okay, the system I use is successive cropping. So one crop follows immediately after another crop. Cái mô hình của ông Alan trồng là có nghĩa là cứ cái này vừa thu hoạch được thì cái sản phẩm tiếp, cái loại cây trồng tiếp theo nó sẽ When one crop is finished, I remove the residue and pull out any weeds that are there. Khi một loại cây mà đã thu hoạch thì ông ấy sẽ đưa những cái mà phụ phẩm đi ra khỏi cái đồng ruộng của mình, và sau đó thì sẽ bỏ phân và làm lớp phủ bồi. I add compost and mulch and I plant the new crop into the mulch. Nghĩa là em đã nói trước nữa, nghĩa là ông ấy sẽ bỏ phân và sau đó phủ bồi và sau đó trồng cái mới lên ở trên cái lớp phủ bồi đó. I use quite a few legumes of different kinds: peas, beans, cowpeas, broad beans, in order to add nitrogen.
during this annual rotation? Alan sẽ trồng nhiều loại trồng cây, trong đó thì có cây hậu đậu, để cho ví dụ như là đậu bò, rồi đậu cô ve, để nói chung là các loại đậu để đảm bảo cái của mùa vụ và dinh dưỡng cho đất. Okay, with rotational cropping, each season you plant a different crop which is not related to the previous season's crop. Ở đây là cái mô hình luân canh, có nghĩa là mình trồng những cái mùa vụ khác nhau, nó liên quan đến thời tiết mùa vụ, và nó không có cái mùa sau nó sẽ không bị, ví dụ như những loài nó không giống cái loài trước của vụ trước. So here is some examples, but there is no need to follow these examples. The important thing is to include legumes and to plant a different crop, a different variety, a different family of plants after each crop. Đây là cái mô hình mà ông Alan đưa ra, ví dụ như chúng ta thấy là first crop thì là trồng đậu, hay là sau đó thì trồng rau ăn lá, rồi trồng ra lấy củ, rồi sau đó lại trồng về lấy trái. Thì ở đây là cái mô hình này không nhất thiết là mọi người phải theo, nhưng mà cái nguyên tắc cơ bản nó nghĩa là chúng ta trồng ở các mùa vụ khác nhau thì các loài khác nhau, về ví dụ như ăn lá, rồi về thu hoạch trái hay là thu hoạch quả thì phải khác nhau về điều đấy thôi. Còn đây là một cái mô hình căn bản mà ông Alan đưa ra. For instance, after a legume crop, which might be beans or peas, the next crop I plant a leafy vegetable like a brassica or lettuce because they need the extra nitrogen. Ví dụ như ở đây ông nói là mùa đầu tiên thì ông sẽ trồng cây hậu đậu, vì cây hậu đậu nó có khả năng tổng hợp nitrogen, do đó cái vụ tiếp theo ông sẽ trồng cây ăn lá, vì cây ăn lá nó yêu cầu rất là nhiều phân đạm đấy, như mình nói là phân đạm nitrogen đấy. After the leaf vegetable crop, I plant a fruiting crop, which is tomatoes, chili or eggplant, which has a lower requirement for nitrogen than the leafy vegetables. Sau khi mà trồng cái rau ăn lá xong thì vụ tiếp theo thì ông sẽ trồng những cái mà để lấy quả, như kiểu là cà chua, ớt với lại cà, rồi vì là những cái này nó yêu cầu cái hàm lượng nitrogen nó thấp hơn, hay là phân đạm, cái lượng đạm. After the fruiting crop, I plant a root crop, which is carrots or sweet potatoes. Sau cái mùa vụ mà trồng những cây ăn quả, lấy rau lấy quả thì ông sẽ trồng những cây lấy củ, ví dụ như là cà rốt hay là khoai lang. After that, I go back to another legume crop and I follow that with sweet corn. Sau cái mùa vụ mà lấy cái cây thu hoạch củ thì sẽ làm cây, ông sẽ quay lại với việc trồng cái cây họ đậu, và tiếp đó thì sẽ trồng về bắp. Sweet corn also has a high nitrogen requirement. Vì là cái bắp này nó cũng yêu cầu cái lượng nitrogen rất là cao, ví dụ là phân đạm là nó cao. After that, I might plant an allium, which is leeks or onions or garlics. Và sau cái vụ thu hoạch về của cái bắp thì bắt đầu Alan sẽ trồng về họ hành, tỏi. Next slide. An alternative is to have adjoining rows. So there's a long row of cabbages next to a long row of lettuces or beans or something like that. Ở đây thì là giống như trồng các cái luống, các loại rau khác nhau. Ví dụ như trong bức tranh thì chúng ta có thể là trồng rau cải, rồi trồng các loại gia vị rồi đấy.
để These two pictures are from community gardens in Havana in Cuba. ở đây là cái bức tranh là trồng ở một cái vườn ở Cuba, Havana của Cuba. Now, this allows for machinery use to, which my system where I have a small plot of each vegetable doesn't allow, but this system does allow machinery use because every row is a different crop. Cái hệ thống này thì nó lớn cho nên nó giữa các cái luống này thì nó sẽ làm cho máy móc có thể được sử dụng. It still provides the biodiversity that helps restrict pest and disease spread. Vì rồi trồng rất là nhiều luống, nhiều loại rau khác nhau cho nên nó vẫn làm cho cái hệ thống của mình đa dạng và nó sẽ nó giúp quản lý về sâu bệnh. Next slide. Now, with intercropping, you have different plants mixed up together. And now this picture shows, it's a bit hard to see, but there is corn and beans. So there is a bean plant between each corn plant. And this is in Tanzania. Ở đây là chúng ta trồng xen canh, có thể bức tranh này hơi khó nhìn nhưng mà đó là ở đây người ta trồng bắp với lại đậu. The beans provide the extra nitrogen for the corn. Khi mà trồng cái đậu vào cái đậu vào trong cái xen canh với cái bắp thì nó sẽ cung cấp cái lượng nitrogen hay là phân đạm này cho cái bắp. There are many different options. For instance, corn planted with beans or peanuts or sweet potatoes. Ở đây nó có rất là nhiều cái mà mình có thể trồng xen với nhau, ví dụ như là trồng cà chua với đậu hay là cà chua hay là cây bắp với cây khoai lang. Or potatoes planted with peas or beans. Có thể trồng giữa khoai tây với đậu. Tomatoes can be planted with cabbages. Có thể trồng trồng cà chua với lại bắp cải. Eggplant with beans and cucumbers. Có thể trồng cà với đậu với lại dưa leo. Chili with beans. Có thể trồng ớt và đậu. Next slide. When fruit trees are getting established, you can plant vegetables among those fruit trees. Ở đây là khi mà chúng ta trồng cây ăn trái thì chúng ta cũng có thể, khi mà đằng ấy thì chúng ta có thể trồng những loại rau ở dưới đấy luôn. Bananas and beans commonly go together in Uganda. Thường thì ở Uganda thì người ta trồng chuối và trồng đậu kết hợp với nhau. Young rubber trees with cassava in Thailand. Ví dụ như cây cao su và cây mì ở Thái Lan. Papaya, guava and beans in Cuba. Người ta có thể trồng cây đu đủ, cây ổi và cây rau, cây đậu. The picture on the right shows avocados, young avocados, papaya and cabbages growing together in the row in Cuba. Ở Cuba thì người ta có thể trồng quả bơ, cây đu đủ và họ rau cải, đã các biết rau bắp cải ở Cuba. Bananas and taro can go together in Uganda. Chuối và cây khoai môn ở Uganda. Next slide.
Now, when you're choosing which plants to plant with which other plants, you have to be careful about selecting these plants. Khi mà bạn trồng kết hợp với nhau thì bạn phải chú ý đến những cái đặc điểm của các cái loài cây để trồng cùng với nhau. They should always come from a different family, and they should have a different root system, a shallow root system, a deep root system, a fibrous root system, or a taproot. Khi mà trồng thì chúng ta thấy chú ý ví dụ những đặc điểm ví dụ đặc điểm ban đầu là nó khác nhau về họ này, hai là nó khác nhau về cái hệ rễ, ví dụ hệ rễ ăn cạn hay là hệ rễ sâu, hay là hệ rễ chùm, hay là rễ cọc. They should also be compatible. Some plants actually produce substances to suppress the growth of other plants around them. Sorry, is that kind? I don't get it. Is that mean some kind of plant they produce some chemical? Is that resistant another plant grow, right? Yes. Ok, đây là ông nói có thể mình trồng một số cây mà có cái nó sản xuất ra những cái chất khác, nó lại làm hạn chế của cây khác phát triển nữa. And plants have different needs for sunshine and shade. Khi mà trồng các cái cây thì chúng ta cũng biết là mỗi cây nó sẽ yêu cầu một lượng ánh sáng khác nhau. Do đó thì chúng ta phải chú ý đến việc là nó cần cái lượng ánh sáng khác nhau. Ví dụ bóng của cây này có thể là lại tốt cho cây khác phát triển. If you need to restore the soil fertility, think about legumes and phosphorus accumulating plants. Nếu mà mình nghĩ đến việc là cần phải gọi là làm đất bổ sung cho đất, hay làm cho đất tốt ấy, ổn định lại, thì chúng ta sẽ dùng cây họ đậu và một số cây có thể có khả năng tổng hợp phosphor. Phosphorus accumulating plants include chickpeas or buckwheat. Cái này ông bảo là phosphor thì có một số cây họ đậu cũng có khả năng đấy luôn. Next slide. Now, there is now quite a lot of research from different places in the world to show which combinations are very good at reducing pest problems. Có rất là nhiều nghiên cứu ở trên thế giới cho thấy rằng là khi trồng cái này, hai cái loại cây cùng nhau thì cây này có thể giúp cây kia làm giảm đi lượng sâu bệnh. Maize or corn planted with chili reduces the attack of winged aphis and virus on the chili. Khi trồng cái bắp với cái ớt thì nó sẽ làm giảm được cái rệp cánh cứng, rệp có cánh và bệnh virus mà tấn công lên cây ớt. Basil repels fruit fly for tomato and chili. Ví dụ như trồng cái húng quế thì nó làm cho con ruồi ảnh hưởng đến, nó chống lại con ruồi ở trên cái cây cà chua và cây ớt. Carrots or beans protect cabbages from aphids. Khi mà trồng cà rốt và đậu thì nó bảo vệ được khỏi bắp cải, khỏi cái bắp cải khỏi với rệp. The picture shows cabbages planted with carrots. Sorry. The picture shows cabbages planted together with carrots. Ở đây là ở trong bức tranh là bắp cải trồng với một cái loại cây này giống như cây cần tây ấy. Yeah. Lettuce and shallots protect brassicas from flea beetles, which in Vietnam you call jumping bugs. Cà rốt rồi nè, sorry, cảm ơn cô Hoa Trường. Ví dụ như mình trồng rau cải, rau xà lách thì nó sẽ làm cho tomatoes or carrots protect cabbages against diamondback moth. Ví dụ như là trồng
Cà chua với cà rốt thì làm cho bảo vệ với bắp cải với một loại sâu bướm. Beans provide a barrier crop to reduce fruit borer in chili, tomato, and okra. Ví dụ như là trồng đậu, và cái đậu thì nó làm giống như là nó tạo một cái hàng rào để làm cho để bảo vệ cho ớt, cà chua và đậu bắp. Marigolds reduce nematode problems. Ví dụ như cây hậu cúc, marigold hậu cúc thì nó sẽ giảm tuyến trùng. Cleome repels diamondback moth. Cái màn tím thì nó chống lại một cái loại sâu bướm. And in the north of Australia, where pumpkin beetles are a big problem, farmers have found that if they plant lucerne among the pumpkins, it protects the pumpkins from the beetle. Người ta ở miền Nam của Úc thì người ta thấy là khi người ta trồng một cái loại lucerne thì sorry mọi người, em chưa có tìm để bảo vệ được cái bí khỏi côn trùng. Next slide. A system has been developed in East Africa to control armyworm and the maize stem borer. Ở đây là một cái làm ở phía đông của châu Phi, Africa của châu Phi, để người ta chống lại cái một loại sâu. It is called push-pull because one plant pushes the insects away and another one attracts them to kill them. Đây là người ta gọi một hệ thống gọi là đẩy cái côn trùng ra, và một cái nữa là thu hút côn trùng, thu hút sâu bệnh, thu hết cái loại sâu đấy. So the system is particularly used for maize. So interplanted with maize are desmodium, pigeon peas, cowpeas, jack bean, or sun hemp, and all of those repel the maize stem borer. Ví dụ như khi mà người ta trồng những cái nuôi những cái cây, ví dụ như ở đây là có cây, người ta nói là ở em tìm thì giống như là cây kim tiền thảo này, hay là một số cây về hậu đậu này, rồi cây đậu leo thì nó chống lại cái loại sâu đó. Around the edges of the field, there is napier grass, brachiaria, or banner grass, which attracts the pests and then kills them. Còn người ta trồng những loại cây, ví dụ như cái này là cây cỏ voi, rồi một số loại cỏ thì nó lại thu hút cái loại sâu này và giết lại này. So the system was developed to control the maize stem borer, but it also works for armyworm. Ở đây là cái hệ thống này nó sẽ kiểm soát được cái con sâu gọi là armyworm của trên hệ thống cây. Next slide. Cây bắp mây. Now, there are a few examples where diseases are reduced by interplanting. Ở đây là một số cái ví dụ mà làm cho giảm cái lượng sâu bệnh. When brassica leaves are dug in, it reduces some soil fungal diseases, particularly Rhizoctonia. Sorry, Alan, can you repeat it? I couldn't get it. When brassica leaves are dug into the soil, it reduces soil fungal diseases, particularly Rhizoctonia. Ok, khi mà cái lá brassica leaf này khi mà đưa xuống dưới đất thì nó sẽ làm giảm cái lượng sâu bệnh nấm, ví dụ như là Rhizoctonia. The picture shows maize interplanted with cowpeas
to reduce the disease angular leaf spot on the cowpeas. Ở đây cái bức tranh này thì khi mà trồng cái bắp với lại một loại cây thì nó sẽ làm giảm cái họ đậu á, nó làm giảm cái bệnh ở đây. When maize and chili are planted together, this reduces the aphids which transmit virus disease. Khi trồng bắp với ớt thì nó làm giảm cái lượng rệp từ rừng rệp mà truyền bệnh sang cây. Next slide. So here are some examples from different parts of the world. This picture shows beans and chili growing together in Sumatra. Ở đây là một số ví dụ, ở đây trong này bức tranh là người ta trồng đậu và ớt ở Sumatra. Sorry, Alan, where is Sumatra? Sumatra is in Indonesia. Ở Indonesia. Thank you. Yeah. Next slide. Did we go too fast? Should we go back to the previous slide? Mở quay lại Đăng ơi. No, okay, sorry. Yes, go on, yes. Also in Sumatra, I saw sugarcane and pumpkins growing together. Ví dụ như là cây mía lấy đường và trồng với bí ngô. Next slide. And in Tanzania, we have rosella, maize, and cucumber all growing together. Ví dụ như ở Tanzania thì người ta trồng cây bụp giấm, cây ngô và cây dưa chuột cùng với nhau. I noticed in Tanzania, maize is never grown by itself. It is always grown with some kind of companion plant. Ông ấy bảo là ở Tanzania người ta trồng cái này. Sorry. In Tanzania, maize is never grown by itself. It is always accompanied by some other kind of plant. Ông nói là ở Tanzania thì không thấy người ta trồng bắp một mình mà luôn là người ta trồng bắp với kết hợp với những cây khác. Next slide. Okay. Also in Tanzania, we have okra, maize, and cucumber growing together. Ở đây ví dụ tương tự thì cũng ở Tanzania người ta thấy là người ta trồng ví dụ như là đậu bắp với ngô và với cái dưa chuột. Next slide. Maize and sweet potato is a very common combination in Tanzania. Trồng cái bắp và cái khoai lang thì rất là phổ biến ở Tanzania. Next slide. Beans and potatoes often grow together in Uganda. Khoai tây và đậu thì thường là trồng cùng nhau ở Uganda. Next slide. Also in Uganda, I saw fields of potatoes and peas growing together. Cũng ở Uganda thì ông cũng có nhìn thấy một số ít là khoai tây trồng với đậu Hà Lan. Next slide. Maize and peanuts is also a very common combination in East Africa. Ở đây ông cũng nói là ngô và đậu phộng thì cũng thường trồng ở phía đông của miền của châu Phi. Next slide. In Canada, I saw maize and pumpkins growing together. Ở Canada thì Alan thấy là người ta trồng ngô và bí ngô. Next slide. Now, some legume plants, some non-food producing legume plants can also be used in combination with crops.
Ở đây là có nghĩa là ở đây có cái cây này thì em tìm thì ta nói là như là cây cốt khí, nhưng mà là ở ngoài mình thì có khi người ta cũng thấy là trồng, nhưng mà đều là cây hộ đậu thì trồng kết hợp với cây bắp. The photo shows maize growing with Diversifying. Diversifying là giống như ở đây có thể là cái cây cốt khí là ở miền Bắc ấy, thì người ta trồng tại vì cây này là một cái loại thuốc trồng với bắp. When the Diversifying grows too tall, it is cut down and used as mulch. Khi mà cái cây đó nó lên cao, em nghĩ là cây cốt khí, không biết có đúng không, cây cốt khí thì nó lên cao rồi người ta cắt và người ta làm cái lớp phủ bồi. One system that is used in Nhân Bai province in the north of Vietnam is a double row of cassava, a double row of peanuts, and then alleys of Tephrosia or Napier grass. Ở một cái mô hình ở Yên Bái là người ta trồng cây đó với cây mì và đậu cùng với nhau. This increases the yield of cassava, and it also provides peanuts for harvest, Napier grass for fodder, and it also solves the erosion problem on slopey land. Với cái hệ thống trồng như thế này thì nó sẽ tăng cái năng suất của cây khoai mì. Thực ra cây ở miền Nam thì ta gọi là cây khoai mì, ở miền Bắc thì gọi là cây sắn. Thì nó tăng cái năng suất cây khoai mì, rồi ngoài ra người ta còn thu được đậu và cái cỏ ấy thì mình làm thức ăn cho bò, và đồng thời nó làm giảm cái xói mòn của đất. Next slide. Now, this is a question that we all need to think about. Is it necessary to actually dig the garden? Đây là một câu hỏi mà chúng ta luôn phải hỏi là chúng ta có cần phải digging là đào đất lên, và nó có thật sự là cần thiết hay không? My garden was established more than 30 years ago, and it has never been dug. Vườn của ông ấy thì được thiết lập gần là 30 năm ở trước và chưa bao giờ bị đào, giống như là cày bừa lên ấy. Turning the soil causes the loss of carbon and it damages the fungal networks. Khi mà mình lật cái đất lên thì nó có thể làm cho mất cái lượng carbon, và đồng thời mình phá hủy cái hệ nấm. Some earthworms are also killed. Và thậm chí là giun cũng có thể bị con giun đất ấy, có thể bị giết. Another problem with ploughing is that below the plough layer, a hard pan often develops. Sorry, I couldn't get it. Can you explain this a bit? Yeah, when land is ploughed frequently, below where the plough reaches, a very hard compacted layer often forms. Sorry, I still. Có nghĩa là khi that means you talk when you make a plant flower, and that means they go down the seed and something. No. When the land is ploughed, that is dug up, below where it is dug, there is a hard layer formed under the soil. Khi mà cái cây nó sẽ có một cái giống như một cái nguồn. Sorry, I ask you. Just move on. I will explain later on. Yes, it's a bit complicated, so we'll just move on. Yeah, sorry about that. Yeah. Also, digging creates a lot more work. Và khi mà mình làm tất nhiên là việc mình đào đất lên hay là mình cày bừa lên thì nó yêu cầu nhiều cái công việc của mình hơn. But for this system to work, you must not stand on the vegetable beds. You work from the sides. Với cái hệ thống này thì mình không có cần phải cày bừa, mà mình làm cho cái vườn của mình vẫn tốt. Okay. When mulch and compost is applied to the soil becomes soft, so there is no need to dig.
Khi mà cái lớp phủ bồi nó làm xuống thì đất nó luôn được mềm và xốp, cho nên là mình không có cần phải cày bừa lên, tại mục đích của bà cày bừa là chỉ làm cái đất xốp lên thôi, mà như thế này thì mình không có cần. Với cái cách làm mà mình có cái phủ bồi thì mình từng năm thì mình sẽ không cần. Next slide. Mulch is very important on the garden bed. Có nghĩa là cái lớp phủ bồi thì nó rất là quan trọng cho cái vườn. It reduces evaporation, it prevents weeds from growing, it feeds microbes and worms, it fertilizes, and it keeps the soil loose. Với cái lớp phủ bồi thì chúng ta thấy là nó làm cho nhiệt độ của đất ổn định, nó làm giảm cái bốc hơi của nước, chống cỏ, rồi nó là ngoài ra nó là thức ăn cho những vi sinh vật, rồi giun đất, rồi đồng thời nó là phân và nó làm cho đất không có bị rửa trôi. Next slide. Now, for mulching materials, there are many different options to use. Với cái phủ bồi thì nó có rất là nhiều chất liệu mình có thể dùng. Straw, leaves, grass are all good to use as mulch. Ví dụ như là rơm rạ này, lá này, cỏ này, chúng ta có thể dùng để làm lớp phủ bồi. When you pull out weeds, you can put them on the garden as mulch, as long as you do it in dry weather. Otherwise, the weeds might regrow. Nếu mà với cỏ thì cỏ dại thì chúng ta phải bỏ vào mùa khô, còn không nếu mà mình bỏ vào mùa mưa thì nó sẽ lên lại. Crop residues can be used for coconut husks or banana trunks. Ở đây chúng ta thấy là ví dụ như là cái dư của cái thu hoạch mùa vụ thì chúng ta cũng có thể dùng, chúng ta có thể dùng vỏ dừa, chúng ta có thể dùng thân chuối. Under organic standards, some synthetic materials can be used, but they should not be solid plastic. They should allow air movement and water movement. Một số cái màng bọc tổng hợp thì mình vẫn có thể xài được, nhưng mà với điều kiện là nó không có bịt kín hết, và nó phải cho phép không khí đi qua. The bottom picture shows a synthetic mulch used for garlic. Ở bức tranh ở dưới góc phải thì người ta thấy người ta show rằng là người ta cho thấy là người ta dùng cái màng bọc tổng hợp để người ta dùng ở trong cái vườn tỏi. Holes are punched in the mulch in order to plant the garlic. I think we have an internet connection problem. Sorry. Okay, back again. Good. Yeah, we can back again. Đăng, are you there? Đăng ơi, em ở đấy không? Dạ em đây ạ. Ok, chị bị mất tín hiệu, chị mới mở lại được đấy. Dạ. Xin lỗi mọi người. So the bottom picture shows a garlic garden with the synthetic mulch on it, and holes are punched into that mulch in order to plant the garlic. Ở đây thì ông nói là cái bức tranh cuối là người ta dùng cái màng phủ để che như một cái lớp phủ bồi đó, và vẫn làm cho cây lên được cái tỏi. Cái này là vườn tỏi lên tốt. Ok. Next slide. Now, green manuring is a good technique to improve the soil, both providing nitrogen and organic matter.
Ở đây ông nói như kiểu là mình dùng một loại phân, thực ra green manure là mình dùng một số loại cây để cung cấp cái dinh dưỡng cho đất. Green manures are commonly used between crops in order to keep the soil covered, add nitrogen and add organic matter. Ok, cảm ơn Thái. Cái này là cái phân xanh ấy, giống như ta nói green manure là phân xanh đó, thì nó làm cho đất được gọi là được bổ sung lại giữa các cái vụ khác nhau và bổ sung cái phân đạm cho và hữu cơ cho đất. As well as adding nutrients to the soil, it boosts soil biology and it helps control soil diseases. Nó ngoài ra nó còn giúp cho cái hệ vi sinh vật ở trong đất phát triển tốt và đồng thời cũng kiểm soát được cỏ dại. The technique is to chop them up finely at flowering time, dig them in, or you can plant directly into the mulch. Kỹ thuật thì chúng ta chặt nó nhỏ, chặt nó và chúng ta có thể chặt nó vào cái lúc hoa và chúng ta có thể đào xuống, bỏ xuống dưới, và chúng ta thực ra cũng có thể làm như một lớp phủ bồi. The pictures show three good options. Desmodium in the top left, Lab bean in the top right, and Mucuna in the bottom. Ở đây là ở trong này chúng ta có 3 bức tranh. Chúng ta thấy là bức tranh đầu tiên là chúng ta rất là tốt, có thể dùng, đó là đậu ván, đậu mèo hay là Desmodium. Next slide. Nó một loại cây giống họ đậu ấy. All right. We've already talked about minimizing pests and diseases, so this is a bit of revision. Chúng ta đã nói về làm sao để kiểm soát bệnh tật, thì ở đây chúng ta giống như là chúng ta ôn lại một chút. You grow the crops according to the right season. For instance, grow tomatoes in the dry season, not in the wet season, because there are too many diseases in the wet season. Ví dụ như khi chúng ta trồng bất cứ một loại rau nào thì chúng ta cũng nên chọn cái mùa vụ phù hợp. Ví dụ như chúng ta trồng cà chua thì chúng ta nên trồng vào mùa khô, chúng ta không trồng nên vào mùa mưa, tại vì mùa mưa nó có rất là nhiều bệnh tật, nó dễ bị tác động bởi nhiều bệnh tật. Crops should be rotated. Mình trồng các cái loài cây, các cái nhóm cây khác nhau, nên luân canh. If you grow the same crop in the same soil every year, you can get a build-up of pests or diseases in that soil. Nếu chúng ta trồng một loại cây liên tục ở trên đất thì giống như là chúng ta tạo cái môi trường cho những cái loài bệnh cho cây đấy. You need to provide habitat for frogs, bats and small birds. Chúng ta phải cung cấp cái môi trường sống cho ếch, hoặc là con cóc hoặc ếch, và dơi hoặc là chim nhỏ. You also need flowers to provide nectar and pollen for beneficial insects. Chúng ta cũng phải trồng một số cây có hoa, tại vì nó sẽ cung cấp mật hoa cho những cái con mà thiên địch. The top photo shows Beeden spilosa, which is a very common weed in tropical countries, and that is very good for attracting beneficial insects. Thấy ở bức tranh này chúng ta thấy có một loài hoa thì nó rất là phổ biến ở những cái nước nhiệt đới, và nó là một cái nguồn tốt cho những cái con động và những gọi là những thiên địch ấy. And the bottom picture shows parsnip in flower with a ladybird on it.
Và bức tranh ở dưới thì nó chỉ là một bức tranh con chim nó đang đậu. Cái này che mất. Ở trên cái này giống như cây thì là của mình ấy nhỉ. Yeah. Some other useful plants include basil, coriander, buckwheat, and cosmos. Có nghĩa là có rất là nhiều cây, ví dụ như cây húng quế này, cây rau mùi này, cây đơn vuốt này, rất là tốt để chúng ta có thể trồng. Weeds can be managed with living mulch or dry mulch. Chúng ta có thể kiểm soát cỏ bằng việc chúng ta trồng những loại cây khác, những cây, và chúng ta cũng có thể làm trồng chúng ta có thể phụ bồi. Root diseases can be managed with some soil cleansing crops, for example, mustard. Rễ, ví dụ như những cái mà bệnh liên quan đến những cái rau mà nó những bệnh ở rễ thì chúng ta có thể làm bằng việc là chúng ta trồng cây một xa là giống như là cây. And of course, use legumes for soil fertility. Hoặc là chúng ta có thể trồng cây hổ đậu để bổ sung phân cho cây. Next slide. Now, there are some pests which are always there and often need to be controlled, and there are other pests which might come occasionally. Ở đây là có một số loài sâu bệnh mà nó thường là đến với vườn rau của mình và chúng ta phải kiểm soát nữa. A very common pest is diamondback moth, which attacks any of the brassica crops, as in the left-hand pictures, the top picture and the bottom picture. Ở đây là người ta nói có những cái loại sâu này nó thường tấn công vào rau, ví dụ như sâu tơ, sâu bướm. The flea beetle or jumping bug is also very common on brassica crops. Hay là một cái loại bọ này nó cũng thường xuất hiện ở trên cái quá trình trồng. One of the participants in Friday's session said if you plant red amaranth with broccoli, it repels the flea beetle. Excuse me, what kind of plant? Red amaranth. I don't know the name in Vietnamese. Có nghĩa là ở đây ông bảo là có một loại mình trồng cái cây đấy thì nó sẽ phòng được cái bệnh này. I will ask you the name later on. Yes, okay. Now this works because the flea beetle does not like red-colored leaves. Có nghĩa là ông nói là trồng cái cây đó vì nó không có thích cái lá màu đỏ, cho nên là nó sẽ không đến. So maybe you could plant red cabbages instead of the red amaranth. Vậy là có nghĩa là khi mà mình trồng cái cây nào mà nó có màu đỏ thì nó sẽ hạn chế được con này, vì con này nó không có thích cái màu đỏ. Next slide. Some occasional pests include armyworm, thrips, mites, and aphids. Ở đây ví dụ như những loài mà sâu thường ở trên rau, chúng ta thấy có sâu tơ, sâu bướm. The pictures show armyworm, the moth at the top, and the caterpillar at the bottom. Ở đây chúng ta thấy là con này nó có thể. So these pests. Let's move on. These pests attack when they have the opportunity, when there's a lack of natural predators, when the weather conditions are right, or if you use a lot of synthetic nitrogen fertilizer.
Người ta nói ở đây là thường sâu bệnh mà nó xuất hiện thì thường là khi mà nó không có bị cái con thiên địch và điều kiện môi trường tốt, đồng thời với khi mà chúng ta sử dụng nhiều phân đạm thì cũng sẽ xuất hiện cái sâu bệnh này nó nhiều, con sâu này nó nhiều hơn. Next slide. And we talked about the various different botanical pesticides. Neem, Chúng ta sẽ tea tree oil, chili, garlic, white oil, soap, pyrethrum. Ở đây chúng ta nói đến một số cái loại mà thuốc trừ sâu thực, nói chung là cái nguồn gốc từ thực vật hay là đúng không, thuốc trừ sâu, ví dụ như ở đây dầu thổ đâu, từ trà, từ ớt, từ tỏi. Next slide. And there are a range of biological pesticides available. Và có một số loại cái thuốc trừ sâu sinh học mà hiện tại là có ở trên ở trên thị trường, ví dụ như Bacillus thuringiensis is used on caterpillars when they're in the larval stage, that is, and use it in the evening. Ví dụ như là cây loại vi sinh vật vi khuẩn Bacillus thuringiensis thì nó có thể làm cho cái sâu bướm, nó tác động vào sâu bướm, và dùng nó vào buổi tối. Paecilomyces is another fungal treatment called num tim in Vietnamese, and that is particularly used for aphids and I think mealybug. Ví dụ như cái metarism thì dùng cho nấm, dùng để làm những con sâu mà ở dưới đất. Metarhizium is used for ground insects in particular, but also for grasshoppers. Sorry, em bị lộn. Có nghĩa là metarism thì dùng cho những con sâu ở dưới đất và thậm chí là ở trên cỏ. Bavaria has many different uses. Bavaria has many different uses for a lot of different insects. Ví dụ như Peosvira bacilla này thì dùng cho rất là nhiều loại côn trùng. And trichogramma wasps are available for release to infect insect eggs. Còn ví dụ như trichogramma thì wasp thì nó chủ yếu là nó tấn công vào trứng của con côn trùng. Next slide. And to prevent plant diseases, just keep in mind that pesticides and inorganic fertilizers weaken plants and damage soil life. Để chống lại bệnh của cái này thì chúng ta có thể dùng cái thuốc trừ sâu mà chúng ta lấy từ và hoặc thuốc trừ sâu từ cây. Organic matter stimulates trichoderma, which is a naturally occurring fungus in the soil, which attacks Fusarium, Rhizoctonia, and Sclerotinium. Chúng ta thấy là một số cái ở đây chúng ta thấy là cái sử dụng cái hữu cơ, cái vật chất hữu cơ thì chúng ta cũng có thể làm tăng lên cái nguồn mà có thể chống lại một số bệnh. Some beneficial bacteria, for example, Bacillus subtilis and Pseudomonas fluorescens, reduce bacterial wilt of tomatoes and chili. Có một số cái lợi ích từ vi sinh vật, ví dụ như là Bacillus subtilis với lại Pseudomonas thì có thể giảm một cái số bệnh ở trên chuối, trên cà chua và ớt. And always use seed from disease-free plants. Và chúng ta luôn dùng cái hạt là không có bệnh từ cây. When you have a lot of crop diversity, this dilutes the concentration of pathogens.
Khi mà chúng ta trồng một cái hệ sinh thái trồng rất là đa dạng thì chúng ta sẽ làm giảm cái mầm bệnh cho cây. Next slide. So I'll talk about tomatoes for a while. The picture shows a big variety of tomatoes from my garden because I always grow at least 12 different varieties. Tôi sẽ nói về trồng về quả cà chua một chút, tại vì tôi trồng cà chua cho rất là nhiều cái mục đích khác nhau. In Australia, the tomatoes available in a supermarket have no flavour and probably no nutrient value because they are chosen for their ability to transport easily. Ở Australia thì người ta trồng khoai tây và nó gần như là nó không có được vị và chất dinh dưỡng nhiều lắm. So for organic growers, you choose varieties which have good flavour, good disease resistance, and they are suitable for the climate. Ở đây thì nếu mà chúng ta trồng thì chúng ta chọn thứ nhất là vị của nó với sở thích của mình, với mùa vụ và với cái khả năng chống bệnh của nó. And as I said before, do not try growing tomatoes in the wet season. Ông ấy muốn nhắc lại một lần nữa là đừng có trồng cà chua vào trong mùa mưa. Good companion plants for tomato include basil, garlic, parsley, or marigold. Trồng một số cây trồng rất là tốt kết hợp với lại khoai tây, cái cà chua rất là tốt, ví dụ như cây húng quế, cây tỏi, một loại cái basil này Việt Nam mình không biết có trồng nhưng mà nó giống như cây cần tây nhưng không phải cần tây, và hoặc là một cái loại hậu cúc. If the tomato plant gets purple leaves, this indicates phosphorus deficiency. Nếu mà cái lá khoai tây và nó bị màu tím thì có nghĩa là nó thiếu phosphor, thiếu phân lân ấy. Blossom end rot, which is a dry spot on the tomato. This is caused by calcium deficiency. Khi mà cái lá bị thì nó thiếu calcium. If the tomato plants do not produce much fruit, it could be too hot, there could be a potassium deficiency, or there could be too much nitrogen. Khi mà cái cây mà nó sản xuất ít, nó không có ra trái nhiều thì nó có thể là một là quá nóng, hai là thiếu lân, thiếu kali, potassium là kali, và potassium và nhiều phân đạm quá. Next slide. A very common disease of tomatoes is Fusarium wilt, as you can see in the picture. Ở đây chúng ta thấy là nó rất nhiều bệnh, có bệnh ở trên cây cà chua, và đây một bệnh giống như bệnh chết sớm, chết lá ở trên cây cà chua. In this picture, only one tomato plant was affected. So I pulled that one out and burnt it, and I had no more trouble. Ở trong cảm ơn thầy Lê Phú Thanh, anh Lê Phú Thanh, bệnh chết xanh, chết héo. Ví dụ như trong cái bức tranh này bạn chỉ thấy có một cái cây thôi, và tôi nhổ cái cây đó tôi đốt ra xong rồi thôi, không có chuyện mà nó lây những cái cây khác. Some varieties of tomatoes have more resistance than other varieties. Và có thể là những cái cây xung quanh thì nó có khả năng chống cái bệnh này. So do not spread the disease by vehicle or just by walking. Đừng có làm cái giống như là mình lan cái bệnh nó ra, hoặc bằng cách là mình phương tiện giao thông, hoặc là thậm chí là cái chân mình di chuyển cũng có thể là mang cái bệnh nó đi ra. If there is a problem in the soil, rotations can help
but you need at least a 4-year rotation because the fungus is very long-lived in the soil. Nói chung là mình phải trồng luân canh, nhưng mà ví dụ như khi mà gặp một cái loại bệnh nấm thì nó thường là nó sống ở trong đất rất là lâu và mất gần 4 năm để mình quay lại trồng nó. Compost around the plants helps because it provides good habitat for the beneficial fungi which counteract Fusarium. Dùng cái phân compost xung quanh cái cây thì cũng có thể phòng bệnh, tại vì nó sẽ khi mà mình bỏ compost thì nó có thể nó phát triển ra những cái loài mà vi sinh vật có ích để chống lại cái bệnh đấy. Garlic might be a good companion plant, but I don't have good information on this. Trồng tỏi cùng kết hợp thì cũng có thể rất là tốt, nhưng mà Alan không có cái thông tin nhiều về nó. It is important to keep the plants healthy with good soil fertility, and you can boost the health by using seaweed sprays. Có nghĩa là điều quan trọng là chúng ta phải giữ cho cái cây tốt, cây khỏe và với nguồn phân đất tốt, chất phân ở đất tốt đầy dinh dưỡng ấy, và chúng ta có thể dùng cái dung dịch rong biển để chúng ta phun. Thì cái này Việt Nam mình em biết có nhiều, cho Úc thì ta bán rất là nhiều. Trichoderma fungi can be introduced. Hoặc là chúng ta có thể dùng là trichoderma để dùng để phòng. For some reason that I do not understand, milk can make a big difference in counteracting Fusarium. Có một cái là tôi không hiểu tại sao người ta lại dùng sữa để làm để trồng cái cây này. You can put a tablespoon of powdered milk in the planting hole and put some powdered milk around each plant every week. Ông nói là có thể dùng sữa bột để trồng và có thể rắc ở xung quanh cái cây. I think the milk might feed some beneficial fungi which counteract Fusarium. Ông nghĩ là có thể là cái sữa bột này nó sẽ tạo ra một số cái loài mà nấm tốt cho cái cây xung quanh cái cây. Next slide. Một trồng cà chua bỏ sữa bột. All right, for ginger, ginger is also susceptible to quite a few soil diseases. Ví dụ như gừng, nó cũng là một cái mà chống được cái bệnh ở trong đất. So again, providing biodiversity is necessary. Và một điều nữa chúng ta cần nhắc lại, đó là chúng ta cần phải đa dạng sinh học khi mà chúng ta trồng trong mùa vụ. Suitable rotations for ginger include rice, corn, beans, soybeans, sweet potatoes, onions or cabbage. Để trồng luân canh ở trong trồng gừng, ví dụ chúng ta có thể trồng upland rice là cái lúa cạn, bắp, đậu, rồi đậu nành, rồi khoai lang, rồi hành và bắp cải. Some good green manure crops include desmodium, mucuna bean, lablab bean, centrosema or cowpeas. Một số cái mà cái phân xanh tốt trong vụ, ví dụ như chúng ta có thể có, nói chung là các cây chủ yếu là các cây hột đậu, rồi có đậu leo, đậu bình đậu, các loại đậu. You can interplant with beans, sweet potatoes, cabbages or corn. Chúng ta có thể trồng xen canh giữa đậu, khoai lang, bắp cải và cây bắp, cây ngô. One technique is to have alternative rows of corn and ginger.
Có nghĩa là chúng ta sẽ trồng đến các cái hàng, thay các cái hàng, ví dụ như là bắp rồi gừng. Do not interplant with tomatoes, potatoes, or eggplants because they are susceptible to the same diseases as ginger. Đừng không có trồng cùng với ví dụ như là cà chua, khoai tây, cà tím, bởi vì nó rất là nhạy cảm với cái bệnh của gừng. You can have rows next to the ginger of Sesbania, Lucina, pigeon peas, or sun hemp in order to provide shade and soil fertility. Hoặc là mình có thể trồng bên cạnh những cái cây ví dụ như cái cây này, cái này là cây chi lạc thì đã em thấy nó nghĩa là để làm cho cái bắp có ánh sáng để tạo cái bóng cho cái cây gừng. Next slide. Now, this is the last slide. So I just want to talk about how small organic growers in Australia have managed to provide a good income on a very small amount of land. Ở đây là cái slide cuối cùng và tôi muốn cung cấp cho các bạn một cái mô hình trồng nó nhỏ thôi nhưng mà chúng ta vẫn có thể có những cái thu nhập rất là tốt ở Úc. One organic vegetable grower I talked to said he can make 120,000 Australian dollars on 1 hectare of vegetables. Có nghĩa là mình thu được khoảng 100.000 đô la trong 1 hecta, nó khoảng 1 tỷ 7 của Việt Nam trong 1 hecta. This is in contrast to some large-scale vegetable growers that make very little money on hundreds of acres of vegetables. Alan, sorry. So this success with the small farms is in contrast to some big farms that make very little money, even though they are growing hundreds of acres of vegetables. Cái này là một ví dụ là trồng một cái nhỏ nhưng mà vẫn có thể thu được lớn khi mà chúng ta so sánh với những cái khu vực mà trồng rất là lớn, có nghĩa là cái lợi nhuận này. There are several ways in which the small farmers are able to make a good profit. Có rất là nhiều cách để chúng ta có thể làm cho một cái farm nhỏ và chúng ta vẫn thu được lợi nhuận. Biodiversity is used for pest control, and that includes weeds, which are quite valuable in organic farming systems. Ví dụ như chúng ta trồng đa dạng thì chúng ta sẽ kiểm soát được là bệnh tật và sâu bệnh, và ví dụ như thậm chí kể cả cỏ thì nó cũng có giá trị. It means the farmers have to plan their crops very, very well in order to produce just as much as they are able to sell, so they have no wastage. Khi mà người ta trồng thì người ta sẽ xác định được là cái việc mình bán những sản phẩm gì đó là cho nên chúng ta không, và chúng ta dùng lại thì chúng ta không bỏ đi một thứ gì đấy. They use direct selling, so there is nobody else taking some of their profits. Vì người ta bán trực tiếp cho nên là mình không có qua trung gian, cho nên là không có ai mà lấy được cái lượng gọi là giống như lợi nhuận của người ta. Ví dụ như ở Việt Nam mình thì bán thì phải đi qua thương lái, còn đây là người ta bán trực tiếp. So direct selling includes selling at farmers markets, selling at a roadside stall, or having subscription customers. Ở đây giống như là người ta bán trực tiếp, local direct selling là bán trực tiếp, thì người ta sẽ bán trực tiếp ở chợ này, hoặc là bán trực tiếp ở dọc đường, người ta có một con đường để buôn bán, hoặc là người ta có thể có những người ta đăng ký sẵn và người ta đến trong lấy đồ của mình. They have a large range of produce in order to satisfy
the customer's demands. Ở đây là vì là người ta bán có rất là nhiều sản phẩm, cho nên là người ta sẽ bán được rất là nhiều và không phải phụ thuộc vào việc khách hàng yêu cầu. Where possible, they use value adding like drying vegetables or making chutney or something like that. Có nghĩa là ngoài cái làm bán thì, sorry, does that mean they can make another product from the vegetable or something like Yes, that? that's right. Yes. Có nghĩa là khi mà người ta ngoài cái sản phẩm người ta bán được thì người ta cũng có thể tạo ra những cái sản phẩm giai đoạn sau để trực tiếp cho người, giống như là mình tạo thêm một sản phẩm nữa từ cái sản phẩm của mình để bán. They are usually involved in a network of other organic farmers in the region. So they share research, they share their trial results, and they discuss quite frequently. Vì người ta có một cái hệ thống cùng nhau làm, cho nên là người ta làm nghiên cứu về cái đó, rồi người ta thực nghiệm và người ta thảo luận, cho nên là những cái việc làm nông nghiệp hữu cơ người ta có một cái group thành ra người ta có thể trao đổi với nhau để làm một ngày một tốt hơn. These farmers do not think of competition with their neighbours, they think of cooperation. Ở cái quá trình trồng này thì người ta không phải cạnh tranh gì hết á, có nghĩa là đây là một sự kết hợp, có nghĩa là không bị lo tôi cạnh tranh ở hàng xóm mà trồng cái gì tôi trồng cái cạnh tranh để bán, và đây đó là một sự kết hợp làm việc cùng với nhau. They grow suitable crops, so they grow the right crop for the right season and the right variety of crop which is not susceptible to pests and diseases. Và họ trồng những cái loài cây và đúng vào mùa và có khả năng chống bệnh, cho nên là nó không có trồng những loại cây mà nó mẫn cảm với bệnh vào mùa, thì cho nên là không có phải lo đến việc bệnh tật nhiều, sâu bệnh. They also allow themselves some free time so that they are not working 7 days a week, 10 hours a day. Và đặc biệt là khi mà người làm hữu cơ thì ở đây thì người ta có thể cho mình được thời gian nghỉ ngơi, không phải làm 8 đến 10 tiếng một ngày và làm 7 ngày trên tuần và 8 đến 10 tiếng trên một ngày. Because farming is not sustainable if you are only working all the time and have no time to do anything else. Ở đây làm việc là người ta còn là có nghĩa là người ta trồng và người ta còn kiểm soát được thời gian, cho nên là người ta ngoài ra người ta còn làm được những việc khác. Okay, so that's the last slide. I think we can go on to discussion. Alan bảo đây là cái slide cuối cùng và chúng ta có thể đi đến phần thảo luận. Thank you so much, Alan. Sorry, I'm not really good in translation. You know, some field is not my field. Yes, you did very well. Yes. Thank you. Okay, xin lỗi mọi người là vì có một số cái từ vựng em cũng không phải chuyên ngành bên bảo vệ thực vật cho nên là không có rành lắm, nhưng mà em cảm ơn tất cả mọi người đã hỗ trợ em và giúp em trong cái buổi dịch hôm nay. Cảm ơn rất nhiều. Thank you, Alan. Ok, Thái ơi, em có thể vào được rồi đấy ạ. Alo, dạ em vào đây. Alo, rồi cảm ơn chị Nhâm đã hỗ trợ phiên dịch, cũng như cảm ơn thầy Alan đã chia sẻ cái bài giảng của mình ngày hôm nay. Thì ban tổ chức cũng nhận thấy là rất là vui khi có chỗ chị Nhâm hỗ trợ trong lúc mà thật sự đúng như chị nói là nó chưa có đúng cái chuyên ngành của chị, nhưng mà chị cũng rất là nhiệt tình để đảm nhận hỗ trợ phiên dịch cho buổi hôm nay. Và mình nhận thấy một điều là tất cả các học viên, các anh chị, các thầy cô ở đây cũng là hỗ trợ trực tiếp. Trong lúc chị Nhâm chia sẻ cũng có một số câu từ mà nó đúng cái chuyên môn thì các anh chị cũng đã hỗ trợ, giống như là mình cùng nhau làm việc để đạt được một cái hiệu quả cuối cùng rất là tốt. Thì cái điều đó ban tổ chức cũng nhận thấy là rất là tốt ạ. Xin cảm ơn tất cả các anh chị, các thầy cô và chị Nhâm. Rồi thì tiếp theo cái chương trình làm việc ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có một cái
phiên thảo luận nhóm. Hôm nay chúng ta sẽ không có chia nhóm nhỏ mà chúng ta sẽ có một phiên thảo luận chung. Thì đây là cái chương trình làm việc của thời gian còn lại của chúng ta. Thứ nhất thì Thái sẽ xin lỗi, ban tổ chức sẽ trình chiếu các cái câu hỏi ở khung chat nãy giờ mà các anh chị có đặt câu hỏi gửi cho ban tổ chức. Phần thứ hai thì đó là cái phần tương tác giữa giáo viên và học viên. Thì học viên có quyền là mình giơ tay, mình đặt câu hỏi trực tiếp cho giáo viên để giáo viên giải đáp. Và phần còn lại cuối cùng đó là ban tổ chức sẽ chia sẻ cái kết quả và các câu hỏi từ cái Google Form mà đã gửi cho anh chị. Thì tuy nhiên là sáng nay thì ban tổ chức cũng có gửi các cái câu hỏi qua Google Form, qua cái group, cái Zalo group cho các anh chị. Thì ban tổ chức cũng nhận thấy là mình chưa có nhiều các anh chị đã điền xong á, thì ban tổ chức có thể là dành khoảng 5 đến 7 phút để các anh chị có thể là giúp điền cái thông tin cũng như chia sẻ những cái ý kiến của các anh chị qua Google Form nhé. Thì hôm nay chúng ta cũng còn khá nhiều thời gian, do đó là xin mời các anh chị mình vào cái đường link của Google Form. Chúng ta sẽ dành khoảng 5 đến 7 phút để chúng ta sẽ điền cái form này cho xong. Rồi sau đó chúng ta sẽ đi vào phần chính của cái phiên thảo luận chung hôm nay. Xin cảm ơn. Các bạn ở ban tổ chức đã gửi lại rồi. Xin mời các anh chị, mình hôm nay cũng còn một chút thời gian dư, do đó các anh chị cứ điền cái form cho xong nhé. Xin cảm ơn. Hi Alan. I Okay, think chị nói lại. hi Alan. Today we not discuss in group, but we spend about 5 or 7 minutes for people to answer in the Google form, and I think it should be for you 7 minutes to take a rest. It's not 30 minutes like before. But because today is have a lot of questions, we want to change the new way, because like we can how I call it know each other, how the organic vegetable grow in Vietnam and in Australia, and we can have a discuss. And it's that mean you have a 7 minutes something to take a rest and like take some tea and Okay, thank you. And back in about 7 minutes, mình cho mọi người 7 phút đúng không em? Thái? Dạ, cho 7 phút ạ. Ok. Để cho thầy nghỉ một tí, chứ thầy nói liên tục cũng mệt đấy. Okay, thank you Alan. Sorry, I forgot to translate into English on the time I just speak Vietnamese. Okay, it's time for you, like we give you the 5 or 7 minutes. You can take some water, Yep. And then you come back. Yeah, thank you. Bây giờ là 4 giờ 19. Hôm nay mình còn nhiều thời gian đó, các bạn có thể hỏi, giơ tay lên hỏi trực tiếp, mình thảo luận với thầy luôn. Dạ, thì nó có cái chương trình làm việc đã có thiết kế sẵn rồi, chút xíu là các anh chị tới phần phiên thảo luận tương tác đó, thì các anh chị có thể phát biểu trực tiếp luôn. Rồi bây giờ mình có thể là tới 4 giờ 25 giờ Việt Nam thì chúng ta sẽ kết thúc cái phần điền form Google Form. Thì ban tổ chức sẽ xem các cái phản hồi của các anh chị từ Google Form như thế nào. Trong lúc bài giảng thì nhận thấy là chỉ có khoảng 20 người mà điền form thôi, do đó là ban tổ chức cũng rất mong là các anh chị có thể là dành 7 phút này để chúng ta điền cái form. Xin cảm ơn.
Và có ban tổ chức có nhận thấy một số anh chị có hỏi là đã điền form rồi, sáng nay thì mình sẽ không cần phải điền lại các anh chị. Do để tranh thủ thời gian thì sáng nay ban tổ chức đã gửi cái đường link Google Form này rồi. Nó là một cái đường link duy nhất của buổi học ngày hôm nay. Do đó là các anh chị nào đã điền xong rồi thì mình sẽ không cần điền. Chỉ dành thời gian cho các anh chị nào mình chưa có điền cái form.
Alo. Cái thời gian xin chào các anh chị, cái thời gian mà chúng ta điền cái Google Form á, nó cũng đã qua 7 phút rồi. Tuy nhiên là các anh chị nào chưa có điền xong thì mình cứ tiếp tục điền vào cái Google Form, và cái phần chia sẻ kết quả Google Form sẽ được trình chiếu lại ở cái phần cuối cùng. Cho đó là mình vẫn còn thời gian để mình điền cái form ha các anh chị. Rồi chắc là mình tiếp tục cái chương trình thảo luận nhóm, cái phiên thảo luận chung của ngày hôm nay thì ban tổ chức sẽ chia sẻ cái câu hỏi ở khung chat và các anh chị đã đặt câu hỏi. Tuy nhiên nhận thấy là ban tổ chức hôm nay nhận thấy là các anh chị cũng như là các cái chuyên gia và những người có rất là nhiều kinh nghiệm trong cái mô hình canh tác rau hữu cơ rồi, do đó là cái câu hỏi mà nhận được hôm nay cũng khá ít, có khoảng chắc cũng khoảng 4-5 câu. Do đó là mình nghĩ là các anh chị đây là cũng có rất là nhiều kinh nghiệm để mà sản xuất cũng như là canh tác trong cái mô hình rau hữu cơ. Thì cái điều đó nó cũng rất hay, có các anh chị có thể đặt câu hỏi tương tác trực tiếp với lại giáo viên, sẽ rất là thú vị. Hello Alan, hello, can you back to the Zoom? Okay, are you ready to back? Okay. Yes, I'm ready. Okay, thank you. Just you can see here, just it's a gender of replication today. Firstly, we will share some of the question from the chat box. All participants they give you the question. It's the first session, and secondly, and we also have like interactive session, like the participant will ask the question and you answer the question at the same time. Okay, and the last one is the time for us to share the results of the Google form. They also answer the three questions from you, and probably they have additional question from your side, from their side, the participant, and we can share and discuss about that later. Okay, so now can we have us translate the question from the chat box. Okay, so here, but today we found that not many questions from the chat box is for you, because we think like the participant here, they are like the farmer, they have a lot of experience of growing organic vegetable, and also like we have many experts in this field, so that's why they don't give you a lot of questions like before, but I hope that they will talk and they will ask the question directly from the session 2. Okay, so now it's time for. I think it's better for the experienced farmers to tell about their experience and answer the questions, not me. Okay, yeah, thank you. Rồi, vậy thì đến cái phần đặt câu hỏi, xin lỗi, câu hỏi từ cái khung chat, thì bạn Khang sẽ hỗ trợ phiên dịch nha. Rồi, xin mời Khang. Ở đây mình hình như có khoảng 4-5 câu thôi. Rồi, xin mời Khang. Rồi, cảm ơn Thái. Hi Alan. Yes. Okay, yeah. So yeah, we have some questions on the chat box, and as you said, yeah, people here, they may have a lot of experience. Yeah, for example, like the first question. So the question is how to compare vegetables of produce grown on long rows with those on short rows. I think it's more about, you know, cultural method. Yeah. Yes. Well, this depends on what is most suitable for the farmer, what is easiest for the farmer. If you are using machinery, then it is an advantage to have long rows. But if you're not using machinery, then it doesn't matter, short rows or long rows.
Nó không nằm trong guồng á, không thấy. Yeah, okay, yeah. Yeah, can keep going, Alan. Yeah, that's all. Yes, Yeah. it's the choice of the farmer, whichever is more convenient. It doesn't really make any difference to the biodiversity. Okay, thank you, Alan. Câu trả lời của Alan là cái việc mà mình chọn giữa cái hẹn hoặc là luống dài so với cái luống ngắn thì nó dựa vào cái quy mô canh tác của mình. Tức là nếu mà mình làm với quy mô lớn thì mình sẽ chọn cái hàng dài, cũng như là mình sẽ sử dụng các loại máy móc trong cái quá trình canh tác của mình thì nó sẽ dễ hơn. Còn nếu mà mình làm những cái luống ngắn thì có thể là mình không có sử dụng máy móc, mình xem ít lại. And the next question is about interspecies competition. That means like when we intercrop two varieties or two species together, and they on bear fruit. So in that situation, can they compete with each other in nutrients? Not really, but they should be from a different family. So don't plant capsicums and tomatoes together because they are in the same family. But if it's from a different family, I don't think it matters. Thank you, Alan. Câu trả lời của Alan là khi mà mình chọn hai cái loại cây trồng để mà mình trồng xen với nhau thì mình nên chọn những cái giống mà nó tới từ những cái họ khác nhau. Chẳng hạn ông Alan có đưa ra một cái ví dụ là mình đừng nên trồng những cái cây chẳng hạn như cây ớt, cái cây cà chua với nhau. Mình phải chọn những cái giống cây mà nó từ những cái họ khác nhau thì cái sử dụng cái dinh dưỡng nó sẽ khác nhau. Okay, and the third question is, how can we control stem borer in maize or corn? Yes, well, the best method is the method I talked about called push-pull. So among the maize plants, you put in desmodium, and then on the edges of the maize field, you have napier grass or elephant grass to attract the stem borer and kill it. The stem borer is attracted by the napier grass, but it cannot feed on it and it gets poisoned. So the desmodium pushes it away, and the napier grass attracts it and kill it. And that's the simplest way of managing stem borer. Okay, thank you, Alan. Ông Alan cũng có nhắc lại một cái nội dung học lúc nãy là Alan nói về cái mô hình kéo đẩy, tức là trong một cái ruộng bắp thì mình sẽ ở bên trong thì mình có thể trồng đậu hoặc những cái loại đậu nó có bông để thu hút thiên địch, thì nó bay vào nó tấn công những con sâu đục thân. Rồi bên cạnh đó thì những cái hẹn bên ngoài thì mình có thể trồng những cái loại cỏ mà nãy ông Alan có nói, thì những cái loại cỏ này nó có khả năng là nó sẽ thu hút cái con sâu đục thân này, tức là thành nhộng rồi nó bay ra ngoài, nó sẽ đậu vào đây, nó sẽ ăn những cái loại cỏ này và nó sẽ bị ngộ độc. Đây là cái biện pháp mà lúc này ông Alan có nói. There are two other methods which are sometimes used. One method is to have a light at night sitting in a bowl of water with oil on top of the water, and that attracts the moths, and they fall in the water and they cannot get out.
you put a little bit of oil on top of the water. Ông Alan cũng có nói là cái cách mình có thể là sử dụng là cái bẫy mà giống như mình có sử dụng bẫy đèn hoặc là bẫy nước, bẫy dầu. Thì khi mà nó bị thu hút bằng cái bẫy này thì nó sẽ bị nó bay vào cái chậu hoặc là cái bẫy của mình, nó sẽ bị nó chết. Another method is when the corn is starting to produce the silks, then you put a little bit of ash or neem powder or something just right next to where those silks are forming, and that can help control it too. Okay, so that means we will put ash into the. Can you explain again? Yeah. Well, all right. I'll put it another way. Yeah. Put where the leaf joins the stem. Yeah. You put the ash in there, but you do it when the silks are starting to form on the plant. Ông Alan có nói là mình cũng có thể là mình cho cái tro vào cái nát lá khi mà nó chuẩn bị nó phát triển cái thân cây bắp. Okay. So yeah, thank you, Alan. Okay. Yeah, and the final question is, how can we control the beetle on God's family effectively? Well, I don't have experience with that. It probably depends on what the beetle is. But in my talk, I mentioned about how farmers in the north of Australia growing pumpkins with lucerne together as a companion plant, and this controls the pumpkin beetle. Now, I don't know if it'll be controlling the beetle that this questioner is asking for, but maybe it will. Oh yeah. So what kind of crop to intercrop with the pumpkin? Lucerne. Yeah. Alfalfa. Okay. Lucerne. Okay. Lucerne. Lucerne is alfalfa. In Australia, we call it lucerne. In America, they call it alfalfa. And so do you find any impact when you grow them together? No, they don't compete with each other. The lucerne has got a very deep root system, and it also provides some nitrogen, and the flowers attract quite a lot of different beneficial insects. And somehow it controls the beetle, the pumpkin beetle. So that maybe there are some biological predators, right? I expect so, but I actually do not know. Okay, thank you, Alan. Em Alan nói về cái câu hỏi này, em Alan cũng không có kinh nghiệm, nhưng mà Alan cũng có nói là Alan quan sát thấy là ở chỗ Úc, như là ở miền Bắc của nước Úc, tức là người ta trồng cái cây bí với một cây đậu, cái tiếng Anh nó gọi là lucerne. Thì mọi người có thể tìm hiểu. Thì cây này ông Alan cũng đoán là cây này nó vừa tạo được cái đạn cho cây, nó cũng có thể nó thu hút thiên địch đến cái vườn cái cây bí này. Thì đó là cũng cái dự đoán của ông Alan. Okay, thank you, Alan. Mình còn câu hỏi Khang ơi, Alan xin lỗi. We also have more questions. We just got some question right now. Okay. Tiếp câu 5 đi Khang. Cái đằng show nó lên bởi sao lên cho nó lại show lên. Yeah, and the next question is how long does it take for
the conversion period to get an organic certificate, for example, like USDA or EU, just or NASA? Yeah, it is 3 years. So in the first year, after you have paid your fees and become inspected, then you go into pre-certification. In the second year, you can be classified as organic in conversion. And then in the third year, 2 years in organic in conversion, and then in the third year, you can be fully certified. Câu trả lời của ông Alan là những cái chứng nhận này nó có thời gian chuyển đổi là 3 năm. Thì trong năm đầu tiên thì mình được gọi là mình là tiền chứng nhận. Còn năm thứ hai là mình sẽ chính thức được gọi là thời gian chuyển đổi, và năm thứ ba là sẽ được cấp chứng nhận chính thức nếu mà mình đáp ứng được tất cả các điều kiện của cái chứng nhận mà mình muốn lấy. Okay. I think under the USDA standards, it can be less than that. It might only be 1 or 2 years. Under NASA, it is 3 years. Ông Alan cũng có nói là trong một số trường hợp thì đối với chứng nhận hữu cơ của Mỹ thì nó có thể là từ 1 tới 2 năm, thì tùy theo cái điều kiện của cái nơi đó thì có thể nó sẽ ngắn hơn. Okay. I will be talking a lot more about organic certification in another talk later on, in about 2 weeks. Ông Alan sẽ nói rõ hơn về chứng nhận hữu cơ trong cái bài giảng tiếp theo. Okay, and the next question is it's also about stem borer. Yes. Which crops should we grow to chase away stem borers? Yes, well, Desmodium is one of the best, but also sun hemp, and there were some others I mentioned, maybe chickpeas. So you plant those amongst your amongst the corn. Okay. So the easiest is Desmodium, I think. Okay, so what crop first? Can you repeat again? The first crop? Yeah. Desmodium. I can't remember its Vietnamese name, but somebody else will. It's a low-growing legume, which is very effective at chasing away the stem borers. But you also need napier grass around the edges of the crop in order to attract it and kill it. Yeah. Ông Alan có nói với mình là có 3 loại cây trồng mà mình có thể trồng để mà mình có thể là mình đuổi con sâu đục thân, mà ông nói ở đây là con sâu đục thân trên bắp là cái cây thứ nhất là cái họ cây kim tuyền thảo, cây thứ hai là cây gai dầu, cái cây thứ ba là một cái loại cây họ đậu, mình gọi là cây chickpea, là cây đậu gà. Thì những cái loại này nó sẽ có khả năng là nó sẽ xua đuổi được cái con sâu đục thân ở đó từ cá bắp. Okay, the next question. And the next question, okay, is about đọc câu hỏi đi Khang, đọc câu hỏi tiếng Việt chứ. Câu hỏi số 7. Xin thầy vui lòng cho em hỏi, thực tế sản xuất cho thấy rằng sản xuất organic về kỹ thuật và chất lượng rất khác biệt so với trồng theo phương pháp vô cơ. Như vậy chúng ta có thể nghiên cứu thành phần, chỉ thị trong sản phẩm hữu cơ để người phân phối và người tiêu dùng nhận biết được sản phẩm hữu cơ không? Yeah, it's more about I think ingredients in the organic product.
So there is a difference about cultivation method of organic and conventional farming, and how do we know that like the difference in ingredients or the nutrient contents inside the organic products that a consumer can understand or can distinguish from conventional? Okay. Now, it depends on the soil. You can have organic produce with high nutrients, and you can have chemically produced produce with high nutrients. Or you can have poor organic produce and poor conventional products. So it depends on the soil fertility, but generally antioxidant levels are higher in the organic produce, and of course chemicals are lower. So you can rely on that, but for nutrient level, it depends on how the crops are growing. Okay. Câu trả lời của ông Alan là cái dinh dưỡng, cái thành phần dinh dưỡng ở trong sản phẩm hữu cơ hay trong sản phẩm vô cơ thì nó sẽ tùy thuộc vào cái dinh dưỡng của đất. Nếu mà mình trồng trên cái đất tốt thì cho dù hữu cơ hay vô cơ thì dinh dưỡng nó sẽ rất là cao. Còn nếu mà mình trồng trên cái đất mà nó nghèo thì cái thành phần dinh dưỡng nó cũng thấp ở cả hai phương pháp. Thì tuy nhiên thì cũng có một số nghiên cứu là người ta thấy là cái chất mà chống oxy hóa thì nó sẽ cao hơn, có thể có xu hướng cao hơn so với ở sản phẩm hữu cơ so với không vô cơ. Okay. There have been some studies done comparing the nutrient levels in organic and non-organic produce, and in most cases they do show higher levels of many different minerals in the organic produce compared to the chemically produced produce. Ông Alan cũng nói bên cạnh đó thì có một số nghiên cứu người ta cũng thấy rằng là cái hàm lượng chất khoáng ở trong cái sản phẩm hữu cơ thì nó có xu hướng cao hơn so với những sản phẩm mà vô cơ. Okay, thank you, Alan. And the next question is, the next question is, I think that from the last question we talked about nutrients, and the next question is also about the difference, but we may talk something more general. How can we know the difference between organic and non-organic products, maybe in the market? Yeah. You cannot tell the difference by looking at it. The only way to tell the difference is that the organic produce should have a certification label on it. Thì ông Alan cũng có nói là nếu mà mình nhìn bằng mắt thường thì mình sẽ rất là khó để phân biệt được sự khác biệt giữa cái sản phẩm hữu cơ và vô cơ. Thì cái cách có thể là mình gọi là không có phân tích cái hóa chất, thì cái cách dễ cho người tiêu dùng hiện nay là mình dựa vào cái bao bì, để xem trên cái bao bì sản phẩm là nó có cái chứng nhận hữu cơ hay không. Okay, and the next question is there is a farmer growing cover crop, and wait for a minute. Please wait for a minute, Alan. So Okay. yeah, something wrong from Mr. Thai. Anh Khang ơi, còn vài câu nữa anh Khang ơi. Anh biết rồi, nhưng mà anh chưa thấy cái slide để anh thấy show lại. Em show đâu không đang?
Dạ để em show luôn ạ, để bên thầy Thái bị mạng trục trặc ạ. Okay. Oh, sorry ạ. Câu số 8 là câu số 8, số 9. Slide trước nè. Yeah. So there's a farmer that who grows cover crop very thick, yeah, without tillage. And the question is, if we want to regrow, you know, so what should we do? You mean how to treat the cover crop? Yeah, that means like maybe this farmer wants to, you know, to destroy, you know, to terminate this cover Okay. crop and without using tillage. Yeah. Okay. There are two methods, but they need some special machinery, so it might not be easy. There is a machine available now called the roller crimper, and that rolls across the green manure crop and breaks the stems and kills the crop that way. So that's one method. Another method is to use a mower that chops it up finely, and then you plant directly in the mulch. Okay. Thank you, Alan. Ông Alan nói là mình sẽ có hai cách là mình trồng lại cái cây phủ bồi mà mình không có cày xới. Thì cách thứ nhất là ông Alan có nói là mình sẽ sử dụng cái loại máy. Mà không biết cái máy này mình ở Việt Nam có chưa, nhưng mà cái máy này nó có thể nó sẽ có thể nó bứng lên cái cây của mình lên, bứng cái cây tại chỗ đó lên thôi. Và cách thứ hai là có thể là mình sử dụng cái loại máy mà mình có thể là nó có thể nó bầm cái cây phủ bồi của mình ra, rồi sau đó mình có thể trồng lại cái cây phủ bồi mới ở trên cái lớp gọi là cái lớp phân xanh đó. If the garden is small, then maybe you can just chop it up with a spade. Nếu mà cái vườn của mình nó nhỏ thì ông Alan nói là có thể là mình sẽ chặt nhỏ bằng cái xẻng của mình cũng được. Okay, and the next question is this person wants to set up an organic farming system. Yeah, can you tell me based on your situation how long does it take to have an organic farm? It did not take me very long because I started from new ground, and I think I was only producing for myself for maybe 3 years, and after that, when I had more to sell, then I got organic certification. So it was quite quick, but I was not converting an existing farm. If you are converting an existing farm, then it is at least 3 years, but maybe it will take longer in order to improve the soil fertility and have the biodiversity first. Về cái dựa theo kinh nghiệm của Alan thì ông Alan cũng có nói là khi mà ông bắt đầu thì ông làm trên một cái vườn tương đối là mới, tức là cái vườn này trước đó là chưa có canh tác, thì ông làm ông chuyển đổi 3 năm, và sau đó ông nhận được cái chứng nhận hữu cơ, và sau đó ông có thể ông bán cái sản phẩm của ông. Thì ông cũng nói là nếu mà cái vườn mà trước đó là đã có làm nông nghiệp rồi thì có thể cái thời gian có thể là ít nhất là 3 năm. Tại vì ngoài cái việc mà mình sẽ tẩy sạch cái đất mà mình còn phải cải tạo lại cho cái khu vực đó nó đa dạng sinh học hơn, thì có thể là nó sẽ dài hơn tùy vào cái điều kiện của mỗi nơi. It is very difficult because I do not know the circumstances of each farmer.
it is important to have the biodiversity there, and it is important to improve the soil organic matter and the soil fertility and switch away from chemical fertilizers. Ông Alan cũng có nhấn mạnh là khi mà mình chuyển đổi thì mình phải tạo được cái sự đa dạng sinh học trong cái khu vực của mình, và bên cạnh đó mình phải cho cái phân bón hữu cơ để mình cải tạo được cái hệ sinh thái đất của mình cho nó tốt lên, mình hạn chế phụ thuộc vào cái phân hóa học. I know some farmers that converted very quickly. Suddenly they stopped using chemicals and used organic methods. And then there are some other farmers I know who did it very gradually over about 5 or 10 years. So it depends on your knowledge and the conditions on that land. Ông Alan cũng có nhìn thấy là ở một số cái khu vực thì người ta có những nơi mà họ dừng cái việc sử dụng cái phân thuốc hóa học, thì chỉ sau một khoảng thời gian ngắn thì họ đã có được cái chứng nhận hữu cơ. Thì vào một số nơi thì họ phải làm tới 5 tới 10 năm mới có được, thì nó cũng tùy thuộc vào cái điều kiện tự nhiên cũng như là cái kiến thức của mỗi một cái người nông dân, phải hiểu về cái đất đai, cái vùng đất nó như thế nào. Okay, and the next, Yeah, next one. Yeah, the next question is how can we control the fruit fly in bitter, I think bitter gourmet, you know that bitter melon. Bitter melon. Yeah, bitter melon. So it's a type of fruit fly, is it? Yeah, the type fruit fly that will you know insert the eggs into the fruit, and the eggs will hatch inside. Yes. Yes. There are a few different methods of doing it. There is a pheromone available that you can use to attract the males and kill them, or you can make a bait for the females made up of sugar and vanilla and ammonia mixed with water, and you put that in bottles and hang it in the garden, and that attracts the females and kills them. Câu trả lời của Alan là mình sẽ có hai cái phương pháp để mình kiểm soát con ruồi đục trái ở trên cái cây khổ qua và cây mướp. Đầu tiên đó là về con đực thì mình có thể sử dụng cái chất pheromone để mình thu hút cái con này rồi mình tiêu diệt nó. Rồi thứ hai là mình có thể sử dụng cái bẫy thu hút con cái, là cái bẫy này nó sẽ gồm có là đường, có vani và có thể có cái hợp chất là ammonia, cái mùi mà ammonia, thì nó sẽ dẫn dụ được cái con ruồi cái tới và mình sẽ tiêu diệt cái con ruồi này. Okay. Yeah. I answered a question about this today from last Friday's talk, and when that is available to the students, that will have more information about methods of managing fruit fly. Okay. Ông Alan cũng có đề cập tới cái vấn đề này hôm thứ Sáu, thì hôm nay ông đề cập lại một lần nữa để mà mình có thể là mình sẽ có những cái thông tin nó đầy đủ và chi tiết hơn. Okay, and the next question is how can we use wheat, you know, as a organic fertilizers, and how can we control the seeds, you know, from the wheat, you know, do not germinate, you know, when we use to make compost or when we use make green manure? When you are using it as green manure, then you need to do it before the seeds are forming. That is important. If seeds are already formed, then
the only way to kill those seeds is with a hot composting system. Ông Alan có trả lời là mình sẽ có hai cách nếu mà mình sử dụng cái cỏ để mình làm phân xanh, thì mình phải sử dụng khi mà cái hạt cỏ nó chưa có hình thành. Còn nếu mà cái hạt cỏ đã hình thành thì mình phải ủ phân compost. Compost worms will not kill the seeds, and the black soldier fly will not kill the seeds, but a hot composting system will. Nhưng mà mình cũng phải chú ý là mình phải ủ phân nóng, chứ còn nếu mà mình sử dụng cái phân cho phân trùng quế hoặc là phân con rượu lính đen thì cái hạt cỏ nó cũng không có bị tiêu diệt. If the weeds do not have any seeds on them, you can just put them directly on the soil as mulch. Ok. Nếu mà cái cây cỏ nó chưa có hạt thì mình có thể là mình sẽ vùi trực tiếp cái cỏ này vào đất để làm cái phân xanh. Ok, thank you Alan. Alo. Khang ơi, có thể là mình sẽ chuyển sang cái phần thứ hai ha. Thì hiện giờ là cái phần trả lời câu hỏi khung chat đã qua cái thời gian 20 phút rồi. Mình đến cái phần thứ hai là cái phần tương tác giữa người học và giáo viên ha, giữa người học và ông Alan. Thì hiện tại bây giờ không biết là có các anh chị nào có muốn đặt câu hỏi trực tiếp với thầy Alan không ạ? Hello Alan, so we move to the next session, like question and answer, at the same time, like the participant will ask the question and you will respond them. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Thank you. Xin mời các anh chị học viên, không biết có ai có câu hỏi trực tiếp là có thể là đặt câu hỏi cho ông Alan không ạ? Đúng. Dạ xin mời anh có nghe một tiếng. Anh hỏi cái. Xin mời anh Đặng Văn Trọng. Dạ. Lúc nãy thầy trong bài giảng của thầy thầy có nhắc tới dùng cái dịch rong biển để phòng trừ bệnh hại thì trồng ở đảo Lý Sơn có rất là nhiều rong biển, nhưng mà không biết cách dùng để cho như thế nào cho hiệu quả. Thì không biết ông Alan có cái cách nào để sử dụng rong biển hiệu quả không? Ở ngoài Lý Sơn thì mình hay dùng cái rong biển rồi phơi khô rồi với ủ với phân compost và dùng rong biển tươi để ngâm với cái EMO cái EMO để lấy dịch đó phun. Thì không biết có cách nào khác để dùng hiệu quả hơn cái phân rong biển không? Xin cảm ơn ạ. Xin mời Khang hỗ trợ phiên dịch. Dạ, cảm ơn anh Trọng. Hi Alan, so I think we have a question about garlic. And as you mentioned before about using seaweed solution to treat disease on organic garlic, and there is a farmer in I think in an island in Vietnam. He's using seaweed solution, and he mixed with EMO. You know, EMO is kind of the liquid that contains native bacteria, and he also used the dry seaweed, and he mixed with the fertilizer to make compost. And he just wondered, are there any other ways to use seaweed solution to treat the disease on garlic? Look, I did some research into that, and I can put that up on the website.
It is a bit of a problem because the disease will live for a very long time in the soil, apparently even 20 or 30 years. So having a rotation is not going to solve the problem. This is, I presume the problem is white rot, which is a disease of the garlic bulb underground, which causes it to rot. And it is a major problem in garlic growing. If you have some land which is free of it, that is very good. But I think the system that this man is using is probably the best system that there might be. Okay, so your recommendation is rotation? No, rotation is not going to solve the problem because the fungus lives for so long in the soil, 20 or 30 years. So rotation is not going to solve the problem, but maybe it can slow it down if you use mustard or rapeseed in the rotation. Maybe that will slow down the development of the disease. Yeah, and so that means like this farmer keeps using his method. Yeah, as you mentioned. It sounds like a good method to me. Can you ask him how effective is it in his circumstances? Okay. Anh Trọng, thì ông Alan cũng có nói là cái phương pháp của anh á, ông Alan có nói là có thể cái phương pháp này nó sẽ gọi là hữu hiệu nhất trên cái vườn của anh hiện tại. Thì ông Alan cũng có hỏi thêm là tức là khi mà anh sử dụng cái cách này, anh có đánh giá về cái độ hữu hiệu của nó hay không, trước khi mà mình, dụ như mình có thể mình sử dụng cái cách khác. Thì cái này thì lúc trước á, nghĩa là hồi khi mà mới bắt đầu làm ấy, thì anh hay dùng cái ủ phân compost, nhưng mà cái lượng ủ của mình nó không có nhiều, do mình sợ nó ảnh hưởng tới cây trồng á, do độ mặn của rong biển á. Thì anh sẽ dùng ít thôi, ví dụ như khoảng 6 tấn phân bò thì anh mới dùng khoảng tầm 500 kg phân rong biển thôi, rong biển để ủ phân compost thôi. Còn cái dịch rong biển tươi mà ủ với AMO thì anh mới dùng trong năm nay, mới biết và dùng trong năm nay thì anh chưa đánh giá hiệu quả. Do mấy năm nay mình không có, nghĩa là anh không có phun riêng, anh phun chung, thành ra anh chưa đánh giá hiệu quả. Nhưng mà với cái hiệu quả thì anh thấy nó cao hơn. Ví dụ như năm nay á, anh có trồng hành á, thì anh thu hành lại thì anh thấy nó hiệu quả hơn so với cái mùa năm ngoái. Nghĩa là cái sản lượng đạt được so với năm ngoái thì nó cao hơn. Vậy là anh áp dụng cái phương pháp này cho hành và cây tỏi luôn không? Cho cái hành với cây tỏi luôn. Thì cái dịch đó thì anh áp dụng cho năm nay thôi, thì mùa hành vừa rồi anh thu được nó cao hơn. Với so với năm ngoái thì nó cao hơn. Anh có quan sát rõ ràng như thì anh có quan sát được là nó có hạn chế được những cái bệnh này. Ông Alan có nói là cái thối cũ á. Anh thấy thì ví dụ mùa tỏi thì anh đang trồng á, thì anh cũng phun cái loại đó, nhưng mà cái hư hại của nó cao lắm. Hư hại của nó không biết là do cách ủ của mình nó sai hay như thế nào đó, mà mình không kiểm tra được. Mình ủ mình không kiểm tra được là trong đó nó có nấm gì như thế nào. Nhưng mà khi mình ủ mình phun á, thì anh thấy nó chết rất là nhiều. Lý do là cái bệnh thú rễ, anh không biết là lý do là bệnh gì. Bệnh thú rễ rất nhiều, nó chết hơn 70%, có ruộng là nó chết hơn 70%. Để anh phun cái dịch rong biển với cái IMO phải không? Đúng rồi, anh có phun cái loại đó. Oh, hi Alan. So he observed that when he applied like the compost
with like the seaweed solution. For example, he mixed 6 tons of cow manure with 5 kilograms of seaweed, and he found out that like the productivity increased compared to the last season. And however, he used like he mixed the seaweed solution with EMO, and he found out that like the up to 70% of the garlic and the onion, die after application. And he did not, understand the reason why. Yeah. Yes, I don't know. When we go into the discussion a bit later, I will put up some information in the chat box I have some information here, but it's in the other room, so I will get it and I'll put it in the chat box, and people can look at it later. Okay, so you will share the information about the seaweed rice solution, right? No, about other methods of managing white rot in garlic. Ông Alan cũng có nói là ông Alan trong những lớp học tiếp theo, ông Alan sẽ có thể hướng dẫn mình cái cách để mình quản lý cái bệnh thối rễ, thối củ ở cây tỏi. Thì em nghĩ là có thể là mình sẽ có thêm nhiều cái cách mình làm, rồi mình thử nghiệm anh Trọng. Tại vì ông Alan cũng không có rành về cái điều kiện ở Việt Nam lắm, thì ông Alan cũng sẽ chia sẻ cho mình cái cách đó. Cho Trọng hỏi thêm một cái câu hỏi nữa là khi mình ngâm rong biển hoặc ngâm những cái sản phụ phẩm từ nông nghiệp khác mình ngâm với IMO thì thường là ngâm thì khi mình thử cái độ pH của dung dịch đó thì nó xuống tầm khoảng 4%, 4 cái pH, cái độ pH nó là 4, thì mình dùng cái dung dịch đó mình phun lên cái cây thì cái độ pH đó nó ảnh hưởng tới độ pH của đất không, hoặc là ảnh hưởng tới nó làm cho bệnh nhiều hơn không, hay là có cách nào để mình nâng cái độ pH nó lên không? Nghĩa là khi mình ngâm là thường cái độ pH nó sẽ xuống thấp hơn, xuống 4 chứ không phải là 7 mà xuống 4. Hi Alan, he also mentioned that when he mixed the seaweed solution with EMO and he checked the pH, which is 4. Yeah, it's very low, and he used that solution to spray on the garlic and onion, and he just wondered whether that may affect the pH soil or not, or that may you bring out the worst solution, worst consequence in this or not. I don't know. Yeah. Ông Alan cũng có thể nói là cái kinh nghiệm này Alan cũng chưa biết, nhưng mà em nghĩ là có thể ông Alan sẽ chia sẻ cho mình về cái cách mà mình quản lý cái bệnh này. Anh nói là cái bệnh thối củ không, chỉ là thối củ thôi mà. Cái này là anh phun lên là để mục đích là để như thế nào ha? Khi mà anh dùng cái dung dịch, ví dụ như anh dùng kết hợp rất nhiều dung dịch, ví dụ như là phân cái dịch rong biển này rồi với bánh dầu đậu phộng thì anh ngâm với IMO, rồi với cái dịch trứng với bánh gato mà cái phụ phẩm bỏ ra thì anh lấy cái dịch đó anh ngâm với IMO. Nhưng mà khi mà anh ngâm khoảng mấy tháng anh đo lại cái độ pH của nó thì nó tầm khoảng 4 so với cái bảng pH thì nó tầm khoảng 4, màu đỏ màu. Thì anh lấy cái đó anh phun. Thì thường cây tỏi, ví dụ cái tỏi hiện tại là nó bị thối cái rễ,
thối cái rễ, nghĩa là mình nhổ lên mình không thấy rễ nữa, mà thấy nó nhũn nhũn cái phần củ, cái phần củ nhỏ nó chưa ra củ, và có khi mình nhổ lên mình thân không thấy củ luôn, nó úng ở dưới luôn. Anh không biết là cái bệnh đó là bệnh gì, và không biết là nấm nó bị nấm gì, nhưng mà dùng có mua cái trichoderma ở ngoài thị trường họ có bán, thì cho về mình nhân sinh khối lên phụ với mình nhân sinh khối bằng cách là ngâm với mật thủy đường á, rồi mình đi phun, nhưng mà cũng không thấy cái hiệu quả, và nó thấy nó chết rất là nhiều, do đang trong giai đoạn này, đang trong mùa mưa, mưa nhiều thì cái hình như cái bệnh đó nó phát triển mạnh hay sao á, và thấy nó chết rất là nhiều mà không có giải pháp để chặn nó. Giống như anh hỏi là giống như cái bệnh này phải do anh phun cái đó hay là do cái đất nó bị bệnh hay không không? Ở nhiều cái ruộng khác họ vẫn bị, ví dụ như có ruộng họ vẫn bị như giống mình, nghĩa là bệnh là bệnh từ đất chứ không phải là bệnh do, không biết là có phải là do cái bệnh do từ cái dịch mình phun hay không. Một số chỗ thì họ vẫn bị, nhưng mà những cái đám ruộng nào mà họ trồng trước á, trồng sớm á, thì mới bị. Ví dụ ruộng anh trồng sớm thì bị, còn mấy ruộng mà họ mới trồng thì nó đang trong giai đoạn cái củ nó vẫn còn, cái củ tỏi mình mới trồng xuống nó vẫn còn á, thì họ lại xịt thuốc hóa học thì nó không bị, nhưng mà riêng cái ruộng của anh thì nó bị. Anh trồng bao nhiêu vụ rồi anh trồng? Cái tỏi thì anh làm từ năm 2017 tới giờ, nhưng mà gần như năm nào mà nó bị do thì mình dính do thì mình có cách xử lý lắm. Tức là hiện tại nó vẫn còn phải không? Hiện tại nó vẫn còn. Oh, hi Alan. So yeah, he said that like he has been growing onion and garlic since 2017. Yeah, I think without stop, only garlic and onion on the land, and he make I wonder that like the problem is not from the solution but from the land and the soil. And he also treated the soil with trichoderma. Yeah, and he now he hasn't seen any improvement. Yeah, in the disease. Yeah. Yes, it is a very difficult one. Yes. So, okay, do you have any recommendation for him, or you will give him like the information later? Yeah, yes, I will put it in the chat box. Okay. Okay, ông Alan sẽ để trên cái khung chat cái thông tin thêm cho mình về cái cách quản lý. Dạ. Dạ rồi, Okay, cảm ơn cảm ơn ông Alan. Dạ, xin mời anh Lê Phú Thanh ở hợp tác xã Cây Đô Xanh đặt câu hỏi á. Anh thấy có giơ tay đó. Dạ. Mình có câu hỏi này đến ông Alan. Thì cái việc mà là không sử dụng phương pháp cày xới trong nông nghiệp hữu cơ ấy, thì đối với cái việc đấy thì nó có khi mà mình bón phân compost hay là những cái phân hữu cơ khác thì mình sẽ sử dụng phương pháp nào để vùi nó vào đất, hay là có thể hay là chỉ việc bón nó trên mặt đất hoặc là dùng cái lớp phủ bồi. Với lại một câu hỏi nữa đó là nếu mình sử dụng phân xanh để thay thế hoàn toàn cho phân động vật thì nó có đủ dinh dưỡng để cung cấp cho cây trồng hay không? Hi Alan, there are two questions. The first question is how can we apply compost without using tillage? Yeah, we will answer this question first. Yes. You can put the compost on the surface of the soil, but then cover it up with mulch. Otherwise, you will lose some nutrients from it. The other alternative is just to lightly stir it into the top 5 centimetres of the soil.
and that will not do very much harm to the soil. Okay. Ông Alan có nói là sẽ có 2 cách để mà mình bón cái phân compost này trên cái đất mà không cần tới. Thứ nhất là mình sẽ sau khi mình bón qua một lần thì mình sẽ phủ lên trên, có thể là mình sử dụng cái lớp phân xanh, mình phủ lên trên đó và một cái cây củ bò gì đó. Cái thứ hai là mình có thể là mình có thể mình xới nhẹ thôi một cái lớp đất khoảng 5 cm, mà đang nói là 5 cm thì nó sẽ không ảnh hưởng nhiều tới cái chất lượng của phân compost, cũng như là ảnh hưởng tới cái đất phía bên dưới. Okay, and the next question is can we replace the animal manure with green manure to Yes. fertilize? Yeah. Yes, you can. Yes. If there's no animal manure available, then yes, use green manure. Either use green materials in the compost heap instead of manure, or plant a green manure crop and destroy it, and then plant your next crop. Ông Alan có nói là mình có thể thay thế cái phân động vật bằng cái phân xanh, thì mình có thể là phủ trên đất, cũng như là mình có thể sử dụng để mình ủ cũng được. Dạ, chắc mời chị Liên. Dạ vâng ạ. Em xin phép được hỏi thầy Alan là ở bên em khi mà làm cái cây nghệ hữu cơ cho bà con ở Bắc Cạn ấy, thì người dân người ta sẽ làm cỏ và người ta trồng sen nghệ dưới cái tán rừng tạp mà rừng nghèo kiệt ấy. Thì khi mà người ta trồng như thế thì chỉ được năm thứ nhất thì sẽ cho thu hoạch tốt, còn đến năm thứ hai mà trồng lại ở đó thì nó sẽ bị bệnh thối cổ rễ và thối củ, thối nhũn đấy, sẽ không cho thu hoạch nữa. Thì thầy có biết cái phương pháp nào để mà hạn chế được cái bệnh đó, hoặc là có thầy có kinh nghiệm gì về việc trồng cây rừng hữu cơ không thì chia sẻ cho em đấy ạ. Cảm ơn chị Liên. Hi Alan, she has a question that she wrote organic curcumin. Không phải curcumin là cây nghệ không chị Liên? Là Cây gừng, nó là cây gừng hay cây nghệ chị? Cây gừng ạ. Gừng chứ không phải nghệ phải không? Vâng ạ. Yeah, she grows organic ginger, and she found out that so she rose in I think in the north of Vietnam, and she found out that like in the first year when she rose under the shade of the trees in the forest, I think so, yeah, and the result turned out that really good. The yield, yeah, really good. However, like in the second year, there was a good growth in the ginger. Yeah, they done everything in organic way, and she asked how can she manage or control that disease in the ginger. Okay. It's not a good idea to grow ginger in the same place every year. I think having a rotation, so you grow it in the one place every third year, might be suitable. But I think if you grow it every year in the same soil, there will be diseases develop. So do you recommend any crops that she can rotate with? Well, mustard is probably the best for cleansing the soil, but if you can plant anything else that is not susceptible to those diseases, like corn or a legume, not tomatoes,
Yeah, corn, legume, rice. That's probably okay, or any kind of brassica in the rotation. But don't plant ginger in the same soil every year. Okay. Hello Khang với Alan, cái phần này tôi hồi xưa tôi có kinh nghiệm ở quê tôi đó, tôi trồng gừng á, gừng mỗi năm tôi trồng gừng cái clip đó xong thì trồng một vụ hai vụ cái mình trồng lại cái cây mía. Hồi xưa tôi trồng lại cây mía, là hồi xưa đâu có xịt thuốc ở đâu, cho toàn là dùng cái bui ở miền Nam, khi mà ta suốt lúa đó, suốt lúa ra thì có cái đống bui là lông lúa lép đó, rất là lớn, thì nó ủ thành compost, thì mình trồng cái đó rồi xong cái năm sau mình trồng lại cây mía, thì cây mía đó nó cái hệ thống rễ nó rất là tốt, vì khi cái mía trồng xong đó là trồng lại củ gừng là họ không có bao giờ mà bị hư bị thúi gì cả. Đó là cái kinh nghiệm hồi xưa tôi dưới quê tôi làm, mà bây giờ lâu quá tôi không có ở Việt Nam tôi không làm đó, là nó không biết ngoài đó các bạn trồng mía được không. Dạ vâng ạ, em cảm ơn hai thầy. Cái đất này nó là đất rừng nghèo kiệt thì người dân chưa trồng mía bao giờ. Kiểu là vẫn xen với rừng và không được phá rừng đi ấy thầy. Người dân chỉ được canh tác dưới tán thôi chứ không được phá. Okay. Dạ. Hồi nãy ông Alan cũng có ý kiến giống như thầy Kiền á, chỗ là ông Alan nói là mình không có nên trồng cái gừng mà ở cùng một cái mảnh đất mà ở trong nhiều năm, thì ông nói là có thể nó sẽ tiếp tục cái bệnh. Thì ông Alan có đề xuất mình đó là mình nên trồng, giống như thầy Kiền nói cây mía thì mình có thể trồng thêm cây họ cải hoặc là cây bắp hoặc là cây đậu và cây cỏ, thì có thể là chị xem cái nào mà nó có thể mình trồng xen, tức là mình trồng luân canh, nhưng mà mình có thể là cái chỗ đất đó mình trồng cái giống đó, rồi gừng mình trồng cái khúc chỗ khác, thì mình vừa có gừng mình vừa có một cái cây khác, mình có thể có trong cái khu vực. Vâng ạ, em cảm ơn ạ. Yeah. One more thing, before the ginger is planted, if you soak it for about 10 minutes in warm water, about 50 or 60 degrees, that will kill the fungus. Okay. So do that with the pieces that are going to be planted. So 30 degrees Celsius, right? 30. No, not 30. I can't remember exactly. It was in one of my other slides, but 50 or 60. I think 60 degrees for 10 minutes. 10 minutes, okay. Ông Alan cũng có nói một cái tip nhỏ là mình có thể là mình sẽ ngâm trước khi mình trồng cái củ gừng cho năm sau, thì mình có thể là mình ngâm trong cái nước ấm khoảng 50 tới 60 độ trong 10 phút. Yeah. Thì mình thì cái cách đó có thể nó tiêu diệt cái nấm mà nó gây thối rễ. Yeah. Dạ vâng ạ. Yeah. Rồi alo, rồi cảm ơn chị Liên. Không biết là còn các anh chị nào có đặt câu hỏi thêm cho thầy Alan không ạ? Mình thấy có, xin mời anh Nguyễn Hữu Tính đặt câu hỏi. Dạ, em có câu hỏi dành cho thầy là tổng đại là mình học về nông nghiệp hữu cơ là mình có những cái cách là để tăng cái như là cái sự sinh trưởng của vi sinh vật á, là cái mật độ vi sinh vật nó trong đất là nó cao lên, là có là mình sử dụng là tăng hàm lượng hữu cơ, mình bón vôi hoặc là mình cày xới hay sao đó làm cho cái đất nó tơi xốp lên. Vậy cho anh hỏi là có cái cách nào mà mình có thể là mình sử dụng một cái chất nào đó hay sao đó mà mình kích thích sự sinh trưởng của vi sinh vật trong đất hơn, dạng như là một cái thảo dược cho nó hàng. Một cái thảo dược hay cái chất thì bạn, cái thảo dược không? Dạ dạng như vậy. Dạ. Có cách nào tốt hơn? Yeah. Okay. So the next question is in addition to organic application, reduce tillage
or no tillage. Are there any ways that we can do to increase or improve the micro ecosystem in soil? Yeah, and he mentioned about are there any solutions, or herbs, yeah, liquids that we can use to increase the density of bacteria in the soil. Yeah. Compost or worm castings are probably the best sources of microbes for the soil. Another method is to go into the forest and get some soil from there, maybe only a bucketful, mix that up with water and stir it vigorously, and then pour that on the garden, and that will also provide a good source of nutrients, of microbes. Okay, thank you. Ông Alan anh Alan trả lời lại. Thường giống như hôm nay mình có học là mình có thể sử dụng phân compost hoặc là mình sử dụng phân trùng quế để mình có thể là mình đưa vào đất. Có một cách ông Alan cũng có đề xuất là mình đi vào rừng á, cái rừng nào mà nó tươi tốt thì mình sẽ lấy một cái miếng đất ở đó, mình xới lên, rồi sau đó mình sẽ hòa vào trong nước. Cái nước đó mình có thể mình đem về nhà của mình sẽ tưới lên cái vườn của mình. Có thể là những cái con vi sinh vật tốt ở trong rừng nó có thể là nó đi vào trong cái đất của vườn của mình. Thì đó là cái cách của ông Alan chia sẻ. There are some biological preparations you can buy and apply them to the soil, but usually they only contain a small range of microbes, whereas if you use compost or worm cast or forest soil, you will get a very big range, big biodiversity. Ông Alan nói nếu tức là mình vẫn có thể sử dụng những cái sản phẩm mà từ ở bên ngoài, thị trường bên ngoài, tuy nhiên thì cái lượng vi sinh nó có thể nó không có nhiều nếu so sánh với cái việc mình sử dụng phân compost hoặc là cái phân từ phân trùng quế. Thì ông Alan cũng muốn nhấn mạnh là mình nên ủ phân hoặc là mình sử dụng phân trùng quế, hoặc nếu mà mình có điều kiện mình đi lên rừng hoặc là mình tới những cái vùng đất nào mà nó tốt tươi, mình lấy một cái miếng đất đó mình đem về rồi mình cho vào nước, mình sau đó mình tưới lên cái đất của mình. So biodiversity in the soil is very important, just like biodiversity above the soil is very important. Và Alan cũng có nhấn mạnh là cái sự đa dạng sinh học trong đất cũng rất là quan trọng, giống như là đa dạng sinh học ở trên mặt đất vậy. Dạ, em cảm ơn bạn. Cảm ơn bạn Tính. Cảm ơn anh Tính. Mình còn có học viên nào có đặt câu hỏi không ạ? Rồi ok, nếu mà mình có chị có cho chị hỏi một xin câu mời được chị không? Vâng, rất là cảm ơn thầy, hôm nay học mấy bài này rất là sâu. Bây giờ thì mình có một câu hỏi này. Mình cũng đi làm nhiều với các bạn và ở các vùng khác nhau ấy, và thậm chí ở bên nước ngoài nữa, thì mình thấy có hai cái cách gọi là intercropping, tức là rất nhiều nông dân ấy thì người ta làm cẩn thận từng luống một là đã xen canh rồi. Thế nhưng lại có nhiều nông dân và thậm chí ở của một số nước thì mình cũng thấy là ví dụ như phải 3-4 cái hàng trồng bắp cải, thế xong rồi tiếp tục mới đến mấy cái hàng cà chua tiếp theo. Thế thì theo như kinh nghiệm của thầy ấy, thì cái cách mà intercropping từng luống khác nhau với lại cây trồng thì nó tốt hơn, hay là cũng có thể chấp nhận được, ví dụ như một cái diện tích độ khoảng 5-6 hàng bắp cải, xong sau đó mới lại đến 5-6 hàng cà chua, rồi thì tiếp tục là cà rốt các thứ nữa. Thì đấy mình muốn hỏi như thế thì kinh nghiệm của thầy như thế nào?
để có gì mình tư vấn cho các bạn làm ở dưới farm. Dạ, cảm ơn cô Voi. Hi Alan. So she asked about intercropping. Yeah, compare between a row by row of different varieties or different families with like the with another way that include 3, 4, 5, or 6 rows of one species, one variety, one family, and then the next is 3, 4, 5, 6 rows of another family or variety. So which one is better? It will be easier for harvesting if you have several rows of the same thing. If there is a specific problem though, like diamondback moth on the brassicas, then you would need to plant the carrots or tomatoes among those cabbages, not in a separate row. But if there is no specific pest problem that you want to target, then having several rows of one crop next to several rows of a different crop is quite fine. So you mean it's okay, right? It's okay to do that way? Yes, unless there is a specific pest that you have trouble with that you want to avoid. Ông Alan có nói là cái việc mà nếu mà mình trồng 3 hàng, 4 hàng, 5 hàng của một cái loại cây trồng thì nó sẽ rất là dễ thuận tiện cho cái việc thu hoạch. Thì tuy nhiên nếu mà khi mà mình làm một cái phương pháp mà mình trồng hàng theo hàng hoặc là 3 hàng thì ông Alan cũng nói là mình phải đặt ra cái mục tiêu của mình lúc đó là cái mục đích của mình là cái nào nó tốt hơn, chẳng hạn là mình muốn thu hoạch nó tốt hơn, hoặc là mình muốn là kiểm soát một cái loại sâu bệnh nào đó thì mình sẽ ưu tiên cái cách đó. Chẳng hạn như hàng 3 hàng thì có thể là mình sẽ kiểm soát một cái loại sâu bọ nào đó nó tốt hơn, còn nếu mà mình ưu tiên cái 3 hàng 4 hàng thì có thể là nó sẽ giúp cho mình thu hoạch tốt. Tuy nhiên thì ông Alan cũng có nói là cái khác biệt thì nó không có nhiều lắm. I think a single row or intercropping will be more effective in preventing pests and diseases than having 6 rows. Ông Alan cũng có nói là cái việc mà mình trồng hàng theo hàng khác nhau thì nó có thể là nó sẽ tốt hơn trong cái việc kiểm soát sâu bệnh so với cái việc mình trồng 3 hàng cùng một giống, cùng một loại. Thank you, Alan. Yes, today I have got your answer and I will talk with farmer. Thank you very much. Yes. Okay. Cảm ơn cô con. Ok, nếu vậy thì chúng ta sẽ tiếp tục chuyển sang cái phần tiếp theo nhé các anh chị. Rồi, có thể là chuyển sang cái phần 3 câu hỏi của thầy Alan đó. Thì có thể là Khang sẽ dịch lại một số cái ý chính trong các cái câu trả lời của học viên. Yeah. Okay, Alan, so next we move to the last session. We will share with you the result from the participant. They answer the 3 questions from you. But this is a lot of response there, so probably Miss can help to select similar things that lots of people answer the question. Yes, I think so. Yeah. Yes. Okay. Anyway, I will get my information about garlic disease and put that in the chat box. Okay. Ông Alan cũng chia sẻ thêm là ông sẽ có những cái phản hồi về cái bệnh trên tỏi
và khung chat có thể, hoặc là ông sẽ chia sẻ cái phần này vào cái mục forum của website. Không biết là ông có đánh trực tiếp trên đây hay không. Ok, Alan, you will type your answer directly on the chat box here, or you will respond it on the forum item on the Mekong Organic website. You will answer it later, right? Hello, Alan. You talking about the garlic disease? Alo. Hello Khang, còn nghe không Khang? Nghe anh ơi, có thể là bên Anh có vấn đề gì đó. Đúng rồi, tại vì bạn bên Anh nó cũng hay bị đứt lắm, bởi anh không biết là bên Anh hay bên Hoa Lan. Rồi thì hiện tại bây giờ là sẽ có một số, mới highlight được cái phần màu cái câu này, câu hỏi số 1 ha. Thì có một số cái câu trả lời, nhưng mà mình sẽ đại khái là sẽ nói cái công dụng của cái kinh nghiệm mà việc trồng xen canh ở trong vườn rau là cái ý này. Và bên cái slide số 2 á, thì phần lớn mình thấy ở đây cũng có một số anh chị là chưa có kinh nghiệm nè, chưa có kinh nghiệm để trồng xen canh, và mình cũng sẽ trả lời cái ý thứ hai đó. Có thể là các loại cây quả chưa có kinh nghiệm nè, một số anh chị cũng là có nhiều ý kiến là chưa có kinh nghiệm, chưa thử. Mình sẽ trả lời câu này. Em sẽ tóm tắt một số ý chính như Khang, tại thật sự đây quá nhiều, do đó là tại vì có nhiều anh chị là trồng xen canh đủ loại hết, do đó là mình không có đủ thời gian dịch hết á. Mình sẽ trước tiên sẽ nói là một cái chia sẻ công dụng của cái việc trồng xen canh nó có hữu ích như thế nào ha. Và cái thứ hai là cũng một số anh chị phản hồi là chưa có kinh nghiệm thực hành cái cách trồng xen canh này. Ok, đó là câu 1 ha. Rồi, hello Alan. Yes, Ông trở lại hello. Okay. I'm back again. I found the information, so maybe I will talk about it now, will I? The information on garlic. Yeah. Okay. You can share it now. Thank you. Okay. Some farmers have found if you get garlic powder and put that on the soil before the garlic crop, that stimulates the fungus into growing, and then it dies because there's nothing to feed on. Khang em dịch lại cái phần của Alan. It does everything, Alan? No, there's more. But do you want to translate that one first? Okay. So you mean like you will put like the garlic powder on the soil, right? Yes. Yeah. Before the garlic is planted, so maybe 1 month before, you put the garlic powder on the soil, and that stimulates the fungus into growing, and then it dies. And then when you plant the garlic, there will be less problem. Oh, okay, I see. Hai anh Trọng thì ông Alan cũng có nói là mình có thể là mình sử dụng cách là mình sẽ làm cái bột tỏi, tức là bột tỏi mình sẽ rải lên đất, thì giống như cái cách này nó sẽ kích thích cái nấm này nó phát triển. Oh, hi Alan. So that means like we stimulate the growth of fungus, right? And then they will die, right? Yes, they will. The fungus will die because there'll be nothing to feed it on, and so that will help create a garden with less disease. There might still be some fungus left that will germinate, but it is an effective method that has been used in some parts of the world. Okay, that means like the fungus will develop, and then they will die, and then they will turn into like how can I say, like
they will sleep right in the sleep period. That's what I can understand, right? Yes. The fungus germinates and dies, and then you wait maybe 1 month, and then you plant the garlic, and there will be less fungus in the soil. Ông Alan cũng có nói là khi mà mình rải cái bột tỏi lên thì nó sẽ kích thích cái nấm này nó phát triển. Thì mình sẽ làm cái này trước đó 1 tháng trước khi mình trồng cái tỏi, thì cái cách này nó sẽ kích thích cái nấm này nó phát triển. Sau đó khi mà hết thức ăn, hết cái bột tỏi này thì cái nấm này nó sẽ chết. Thì cũng nhờ vậy mà khi mà mình trồng cái vụ tiếp theo thì có thể là cái nấm bệnh trong đất nó sẽ ít đi do nó đã phát triển trước đó và nó đã lùi tàn. There have been some trials using trichoderma, but it has not been very successful, as that man says. So, are there any risk when we use this method? Maybe like the fungus will, proliferate in the soil? No, because the spores will germinate and then it will die out. Ông Alan cũng có nói là cái việc mà sử dụng cái trichoderma này đã có được thực hiện nhưng mà nó không có hiệu quả so với cái việc mình sử dụng cái bột tỏi. Anh có danh trọng, anh tự có thể. Yeah. There's some other factors that need to be taken into account. The aeration of the soil needs to be very good. There should be no excess nitrogen. And the planting material must be free of disease. Ông Alan nói là mình cũng cần phải để ý khi mình trồng cái tỏi với cái hành, tức là cái đất này nó phải thoáng khí này, nó không có được dư thừa đạm, và mình cũng phải đảm bảo là cái okay, how about your final recommendation, the final factor? Yeah, there's no way of eliminating that disease because it can live for 30 or 40 years in the soil. So this means you have to be very careful not to introduce it on the planting material. So before you plant the garlic, you can dip it in hot water, which will kill any disease on the garlic, but it will not kill any of the disease in the soil. That means we can treat with hot water for the garlic, right? Yes. So about the temperature and the time to treat? Well, the temperature is 115 degrees Fahrenheit, and I haven't put that into Celsius. So, okay. And I presume it's like for treating the ginger. You get equal parts of boiling water and cold water, and then you mix them up together, and that's the right temperature. So it's about 50 or 60 degrees. Yeah. And for how long? Yeah, I can get it, the temperature. For 10 minutes. Okay. Alan nói là mình cũng có thể là mình hạn chế cái mầm bệnh ở trên cái củ tỏi bằng cách là mình có thể là mình ngâm ở trong nước ấm khoảng ông Alan nói là cũng khoảng 150 độ F là khoảng 65 độ C trong khoảng 10 phút, cũng tương tự như củ gừng khi nãy. Thì anh Trọng có thể thử, anh Trọng. That's all the information
I've got briefly, but maybe I will look for more information and write it down and send it to Mekong Organics with some more details. Yeah. Ông Alan nói là ông Alan sẽ gửi cho mình nhiều cái thông tin hơn. Thank you for your dedication, Alan. Okay. Ok rồi anh thấy mình. Cảm ơn ông Alan. Nhưng mà ý là khi mà trọng làm á, thì trọng có đo độ pH của đất á, thì nó khoảng 7, nó màu xanh á. Mà thường thì vì các nấm bệnh á, thì nó phát triển ở độ pH ở thấp. Và trong đất của trọng thì trọng đo độ pH bằng giấy vi tím thì nó thấp lắm, nó cao, nó 7 chấm mấy. Nếu mà dùng cái dụng cụ đo thì nó 7.8, nhưng mà dùng giấy vi tím thì nó tầm khoảng 7. Thì không biết như thế thì có phải là do nấm bệnh hay là do cái gì? Yeah. So when he checked the pH of the soil, it is 7 or 7.8. So 7.8 is probably too high. Yeah. The ideal pH for most crops is 6 to 6.5. But I don't know if that makes the disease worse or not. So do you recommend that he should reduce the pH? Yes, but it is not easy to reduce the pH of the soil. It's easier to increase the pH than decrease it. Some people use sulfur because when you apply powdered sulfur to the soil, it does form a weak acid, which makes the soil more acid. But it's not an easy problem to solve. Okay, so in this situation, he just needs to check the soil to know like the reason of the disease. It's not from so in that situation, so what should he do? I won't answer because I don't know if reducing the pH of the soil will help or not. Maybe it will because it will mean there's better availability of some of the minerals like copper, zinc, and manganese. They are more available to plants when the pH is lower. But look, I will write a more detailed answer with more information and I will send it. Okay, thank you, Alan. Ông Alan cũng có trả lời cái đất của anh là nếu mà 7.8 thì nó rất là cao. Cái độ pH nếu mà tối ưu là từ 6 tới 6,5. Thì ông Alan nói cái việc mà dù như mình tăng cái độ pH thì nó có dễ, nhưng mà cái việc mà giảm độ pH thì nó sẽ rất là khó. Ông nói nếu mình có thể sử dụng là cái loại cái sunfat, cái sunfat thì nó có thể nó giảm cái độ pH, tuy nhiên thì ông cũng không có khuyến khích mình. Thì ông Alan thì cái vấn đề này ông Alan sẽ nghiên cứu rồi ông Alan sẽ cho mình biết trong những cái buổi học sau. Anh Trọng. Dạ. Ý là độ pH thì Trọng có tìm hiểu thì người ta khuyên là dùng phân bò nhiều vào thì sẽ giảm cái độ pH xuống, do phân bò nó có chứa nhiều sắt hay sao đó, nó là bón sắt thì nó sẽ giảm cái độ pH. Nhưng mà cái lượng phân bò Trọng bỏ hàng năm nó rất là nhiều. Ví dụ như vừa rồi á là Trọng bỏ 6 tấn phân bò cho 1.500 mét vuông á, nhưng mà độ pH nó cũng không gì hết. Phân bò này anh có ủ chưa anh hay là anh bỏ trực tiếp? Ủ 1 năm á.
Okay, so hi Alan. So he assumed that adding the compost, including cow manure, can reduce pH. So is that assumption, correct or not? It can reduce it a little bit, but it would be a very, very slow process. Has he had a soil test done to show the nutrient levels in the soil? Hay anh Trọng, thì ông Alan cũng có nói là cái việc đó thì mình sử dụng cái phân ủ thì nó vẫn có thể nó giúp giảm cái độ pH, tuy nhiên nó sẽ rất là chậm. Thì ông Alan cũng có hỏi anh là anh đã có test cái đất của mình chưa, có test toàn diện luôn cái đất của mình á, hay là mình chỉ đánh giá độ pH? Có một năm gửi cho phòng thí nghiệm ở trong kia, cũng gửi tiền cho họ làm, nhưng mà họ làm xong rồi cái họ bỏ thôi, cái chỗ bạn đó, cái họ bỏ cái phiếu xét nghiệm đâu đó, họ không gửi về, nên gần như nó mất luôn. Chứ cũng có một năm mình đem cái mẫu đất đó gửi cho họ để xét nghiệm. Ok, hai anh Trọng bây giờ. Ok, hi Alan, so he did a soil test. Yeah, however, I think he lost it. Maybe he may think he may send to us maybe someday to check. Yes, that would be good. Yeah. If he can send it to me, then I will have a look. So if he emails it to one of you, Ty, Ken, somebody, Kang, and then you can send it on to me. Okay. Anh Trọng, anh có thể anh tìm lại cái bản test đó được không anh Trọng? Rồi anh có thể gửi lại cho bên ban tổ chức, rồi ban tổ chức gửi cho ông Alan. Dạ, để em lấy mẫu đất em gửi cái phòng xét nghiệm, họ xét nghiệm lại. Dạ. Ok, dạ rồi, cảm ơn em. Dạ, em cảm ơn ạ. Ok, tới phần chia sẻ các cái ý kiến thảo luận của các học viên qua Google Form link đó, Khang ơi. Em có thể là chia sẻ lại từng câu hỏi một, là có những cái ý kiến mà anh đã tô vàng trước rồi đó, đã highlight rồi đó. Okay, so hi Alan. So now we have like the opinions from our participants. With the first question is, what experience do you have of companion planting? Là bạn có kinh nghiệm gì về việc trồng xen canh trong vườn rau, vui lòng chia sẻ. Có một bạn chia sẻ việc xen canh cây trồng giúp hạn chế sâu bệnh hại giảm từ 60 tới 80%, tạo khoảng trống giữa vùng xen canh, hạn chế sự lây lan bùng phát sâu bệnh hại, từ đó giúp cho việc chăm sóc xử lý sâu bệnh đơn giản và sử dụng xen canh và lượng canh trong vùng diện tích. So yeah, the first opinion is intercropping can reduce 60 to 80% of disease of pests, and that will increase the space for other crops to reduce the outbreak of disease of pests. And it's much better if we can intercrop and rotate in the same area. Rồi, mình có qua cái phần tiếp theo, slide tiếp theo. Đang di chuyển slide đi Đăng. Và phần lớn hầu hết là mình vừa có kinh nghiệm và không có kinh nghiệm trong cái việc mình luôn canh xen canh. Oh, hi Alan. So there some people, some people they do have experience and some people they don't. Some people they intercrop leaf vegetable with the herbs because they see that can control the disease better. Việc trồng xen cây rau ăn lá với cây rau gia vị có thể giúp kiểm soát bệnh dịch tốt hơn. Yes, there are quite a lot of herbs which will repel some pests because of their strong perfume, their strong smell. Yeah. Ông là nói là một số cái loại rau gia vị nó có khả năng nó xua đuổi côn trùng tốt, tại vì nó có cái mùi
nặng. Ok. Trồng xen canh từ 2 loại cây trở lên trên một diện tích nhất định giúp tối ưu hóa diện tích, tận dụng ánh sáng, phòng trừ một số loại sâu hại cho cây rau, tạo điều kiện cho cây có mối quan hệ cộng hưởng của phát triển nâng cao năng suất. Ví dụ trồng xen ngô, rau cải, xà lách, khoai tây, đậu, bí đỏ, ngô, trồng ổi và rau bò cay. Yeah, so intercropping can take advantage of area optimization, sunlight using, and like the like synergy effect, and can increase the yield. For example, like intercrop corn with the cabbage, lettuce with the potato, pea or pumpkin, yeah, etc. Yep. Okay, what tiếp đi đây? Okay. Oh yeah, this is the question two. Đây là câu hỏi 2. Mình quên đọc câu hỏi. Là hệ thống canh tác. Okay. Câu hỏi 2 là hệ thống canh tác không cày xới có những ưu và nhược điểm gì? What are the benefits and disadvantages of no-till cropping? Hình như ưu điểm của mình có thể là bảo vệ vi sinh vật có lợi trong đất, dung đất, không làm phá vỡ cấu trúc đất, ít mất dinh dưỡng trong đất, bảo vệ thảm thực vật tự nhiên, giảm bị xói mòn. Nhược điểm là độ tới xốp thấp, làm giảm quá trình cung cấp nước và oxy cho sự phát triển của vi sinh vật, có dại nhiều, khả năng nhả dinh dưỡng cho cây chậm. So about the benefits, for example, like no-till cropping can protect the bacteria in the soil, such as earthworm or many microorganisms. It doesn't break the soil structure. It protects the plant above. It also reduces erosion. But the disadvantages, for example, the soil, the water, and oxygen, assimilation, for bacteria may be low, and much more weeds, and the nutrients mobilization is low for crops. Yes, there are some disadvantages, particularly for weed control. But if you can use a weeding machine which only stirs up the top few centimeters of the soil, it will not do very much harm. Okay. A big disadvantage in Australia, almost all of the wheat farmers, and we have a lot of wheat farmers with big areas, they all use no-till cropping, but they are very dependent on herbicides. They spend a huge amount of money on herbicides. Initially, the results were very good when they adopted no-till cropping, because the soil structure improved, but over time, because they are using so much herbicide, it has damaged the soil structure again. So there has to be a balance between weed management and protecting the soil. Ok, ông Alan cũng đồng ý với những cái ưu điểm của mình. Tuy nhiên thì ông Alan cũng có nói là đồng ý là cái một trong những cái khó của cái việc mà không cày xới là quản lý cỏ dại. Ông Alan cũng có đưa ra một cái ví dụ ở bên Úc. Thì ở đây thì nông dân họ trồng lúa mì, họ trồng rất là nhiều, và họ ứng dụng cái phương pháp là không cày xới. Thì để kiểm soát cỏ dại thì họ sử dụng phân thuốc hóa học. Thì cái giai đoạn đầu thì cái hiệu quả rất là tốt. Tuy nhiên sau những thời gian thì bắt đầu cái cấu trúc đất nó sẽ bị mất đi. Thì ý của ông Alan đây là làm sao để mà mình có thể cân bằng giữa cái việc mình hạn chế
tác động vào đất, và đồng thời mình cũng phải kiểm soát được khối dại, thì cái hiệu quả nó sẽ được tốt nhất có thể. And the next opinion is in terms of benefits. Yeah, we can save time, we can save labor. Yeah, and the disadvantage. Yeah, it's about because we don't till the soil, so the aeration, is not really high, and we cannot kill, the soil disease if it's really worse under. Do you have any opinion? I think with no-till cropping, there's generally less disease, but disease depends on a lot of other factors too. For soil aeration, when the soil is ploughed up frequently, because it damages the soil structure, the soil tends to set very hard, so it loses structure. When the soil is not tilled and there is organic matter on top of the soil, that maintains the soil structure, and so the soil has better aeration. Okay. Ý của bà là nói là mình cũng phải để ý là cái việc mà mình không cày xới, nhưng mà mình cũng phải bón cái phân hữu cơ vào trong đất để cho nó có đất nó có thể nó có đầy đủ không khí, chứ không thể là mình không bón, mình không cày bừa nhưng mà mình cũng không bón phân hữu cơ, thì lúc đó thì cái cấu trúc đất nó không có được ổn định. Okay, and the final question, how can green manuring be used to boost soil fertility for vegetable growing? Làm thế nào để việc bón phân xanh cải thiện độ màu mỡ của vườn rau? Cần giữ ẩm, sắc nhỏ, bổ sung các vi sinh vật bản địa giúp phân giải nhanh các bã thực vật thành phân bón. So we with the green manure, we need to chop it off, and we also add some EMO, IMO to so they can decompose the vegetables or the organic matters for the crops. Cây phân xanh được trồng luân canh, xen canh với cây trồng chính làm cây phụ bồi hoặc cây vùi trong đất để làm tăng độ màu mỡ cho đất, không nên để cây có hạt mới vùi vào đất. The green manure or green cover up should be rotated or intercrop with the cash crops, or they can be terminated and deep into the soil to increase the soil fertility, and we should not leave them have the seeds. Yeah. And yes. Yeah. And the next opinion, I think the final, bón cây phân xanh nên ủ trước rồi bón, hoặc nếu không ủ thì nên rải dưới gốc che bớt cỏ. Thì phân xanh không phải là cây cùng họ với rau đang trồng để hạn chế dịch hại. So if we use the green manure, we may need to do the compost. If we don't do the compost, we need to spray around the roots or the root to cover and prevent weeds, and to make sure that like the green manure crop is not from the same family with the vegetable, to reduce disease or pest. Yes, and when the green manure crop is terminated, you need to wait at least 4 weeks
before you plant the next one, 4 to 6 weeks. Otherwise, the new crop can be damaged. So yes, you have to wait after you terminate the green manure crop. Okay. Ông Alan có nói là khi mà mình trồng một cái cây trồng mới vào cái phân xanh thì mình cũng phải đảm bảo là cái thời gian từ 4 đến 6 tuần trước khi mà mình gieo cái hạt vào cái phân xanh đó, cái lớp phân xanh đó, để nó có thể nó phân hủy hoàn toàn, nó không còn những cái hoạt chất ở trong đó. And then I think the final opinion is bón phân xanh từ xác thực vật sau thu hoạch, lá cây giúp tăng lượng hữu cơ trong đất, tạo thức ăn cho vi sinh vật đất, từ đó giúp tăng độ màu mỡ của đất. So after harvest, we use the leftover or the residue to increase the organic matter in the soil and to feed the bacteria in the soil, and then like increase the soil fertility. Yes. And yeah. The crop residues should always be used back on the soil or made into compost. Okay. Okay. Ý ông Alan cũng nói là thường là mình cũng có thể là mình vùi vào đất và mình có thể là mình làm phân ủ trước khi mà mình đưa vào đất. And the next opinion is I use trichoderma to decompose green manure. Yeah. Trichoderma can help, but it's probably better to use a preparation that has got different microbes in it, like EM, which has got multiple microbes. Just using trichoderma alone is probably not the best way of doing it. You need a variety of different organisms. Generally, the green manure crop should decompose quite quickly as long as there is enough moisture in the soil. Okay. Thank you, Alan. Alan cũng có nói là cái việc sử dụng cái trichoderma để mình phân hủy cái phân xanh thì có thể nó hơi chậm so với việc mình sử dụng cái phân EM. Thì vì phân EM nó sẽ có nhiều cái vi sinh vật hơn, thì cái quá trình phân hủy nó sẽ diễn ra có thể nhanh hơn. Okay, thank you, Alan. Okay. Okay. Thank you, Alan. So we are sorry, like we got over 50 minutes of your time. Okay. I think it's time to end the session today, and yes. We will see you next lecture on the next Wednesday. Wednesday. Yeah, Wednesday. Okay. Okay, thank you so much for your time and your presentation. I also see some of the photo I visited your garden before. It's amazing. It made me remember the time to be there. Thank you so much. Yeah, I love to visit your garden. I learned a lot from you as well. Yes, thank you. Well, you are welcome, and the Australian government is starting to let overseas students come in now. So maybe next year you will be able to come. Yeah, how to visit it again. Thank you. Yeah. Thank you. Yeah. Teacher Alan. Okay. Yes, see you. Thank you cả team. Hôm nay đã help em translate. Cùng Dạ, em. cảm ơn các anh chị luôn nha. Cảm ơn các anh chị và mời các anh chị cũng sẽ hẹn gặp lại các anh chị vào cái buổi bài giảng tiếp theo. Have a good Cảm ơn night. Kim, Lê Công. Okay.
Thank you Alan. Good Ok, night. cảm ơn cô Nhân. Chúc thầy Kiều ngủ ngon. Rồi. Chúc mọi người ngon miệng. Rồi. Good night Alan. Good night chị Nhâm. Thank Ok, you chị bye Nhâm. bye. Bye. Rồi cảm ơn các anh chị, chúc các anh chị buổi tối vui vẻ và một buổi tối ăn cơm ngon miệng nhé. Rồi xin chào. Cảm ơn em. Rồi, Chào. cảm ơn các Bye thầy cô, bye. thầy cô organic. Bye bye. Yes, bye. Xin See chào, you. cảm ơn rất nhiều. Chào các thầy, cảm ơn cả. Rồi, khỏi. Chào cô Hiền nha. Vâng, chào các thầy, chào ban tổ chức. Chúc mọi người ngủ ngon và ăn cơm tối ngon miệng. Cảm ơn cô Hiền, chúc cô Hiền vui. Và cảm ơn. Xin chào.